Xuyên Không Trung Hoa kính chào quý vị. Thẩm công tử. Thẩm công tử, người cuối cùng cũng tới. Tỉ muội chúng thiếp nhớ người đến phát điên rồi. Nhớ bản công tử sao? Ta thấy các nàng là đang nhớ đến. Ngân phiếu của ta thì có. Vẫn như cũ. Tầng 2, phòng thượng hạng. Liễu mama, bà chết dí ở nơi nào rồi? Chao ôi, Thẩm công tử, ngài có điều gì muốn phân phó chăng? Thúy Nguyệt lâu này, từ khi nào lại có hai vị nữ tử tựa tiên dáng trần thế này? Ta sao lại chẳng hay biết? Đêm nay đây, ta nhất định phải điểm hai vị này. Bạc ư? Chẳng thiếu đâu. Đừng động thủ, hôm nay đến đây không nên gây sự. Thẩm thiếu gia, ngài vội vàng chi vậy? Tự khắc sẽ có giai nhân tuyệt sắc nô tỳ tới hầu hạ người. Chúng ta lên lầu 2. Ta chấm rồi. Thật sự xinh đẹp. Được, đi thôi. Vị công tử vừa nãy là ai? Là con trai ngoài giá thú của Vương Quý. Thẩm Dịch An chính là Thẩm Dịch An, con trai ngoài giá thú của Vương Quý. Quả nhiên đồn đúng như lời. Tên phế vật này, chỉ còn 1 tháng nữa là thành niên, không được để y sống để chia rẽ vùng đất của ta, phá vỡ cơ nghiệp của Triều Quý. Lần này thất thủ, lần tới phải làm cho thật sạch sẽ, hãy khiến nó trông như một tai nạn. Thằng nhãi này mạng lớn thật, ngã từ độ cao nhường ấy xuống, vậy mà vẫn chưa chết. Ta đã xuyên không trở thành tư tưởng của Khánh Vương, phiên vương mạnh nhất đại cảnh. Triều đình ban bố hoàng ân phân phong chiếu, bề ngoài là ban quyền phân phong cho các thứ tử, kỳ thực lại là một đạo bùa đòi mạng. Từ khi chiếu chỉ ban hành đến nay, đã có 15 vị thứ tử chết một cách kỳ lạ. Ta hiểu rõ hơn ai hết, đây chẳng phải là ân huệ gì, ắt là tử cục. Ta chính là mục tiêu kế tiếp của 7 vị phiên vương. Hoàn cảnh của ta thật nguy hiểm. Hoàng tử Bắc Yến và công chúa Đại Lương khi nào sẽ đến? Ắt là vào giờ này. Hôm nay đã là ngày thứ 7 rồi. Đây chính là những tài tuấn trẻ tuổi của đại cảnh ta, suốt ngày chỉ biết uống rượu mua vui, bị ngoại bang khiêu khích 7 ngày mà vẫn bó tay chịu trói, thật là chẳng có lấy một việc nào khiến người ta an lòng. Chiếu thư phân phong của Hoàng Ân đã thi hành hơn 1 năm trời, cho đến nay chưa một tân phiên vương nào thành công nhậm chức. Giờ đây lại gặp phải sự khiêu khích từ ngoại bang. Bệ hạ, hoàng tử Hoắc Ba Đốn của Bắc Yến cùng công chúa Lương Thời Khê của Đại Lương trong 7 ngày qua đều nêu ra những vấn đề trị quốc nan giải, ngay cả các lão học sĩ trong Hàn Lâm viện cũng phải suy xét nhiều ngày. Đây là ai vậy? Liên tiếp 7 ngày không ai đáp được. Đại cảnh này, chẳng lẽ không còn ai ư? Bọn họ lại đến rồi. Hôm nay chẳng hay lại bày ra khó khăn gì đây? Chư vị, hôm nay là ngày thứ 7, vẫn muốn cùng các tài tuấn trẻ tuổi của đại cảnh thỉnh giáo đôi điều. Nếu một quốc gia đồng thời gặp phải hạn hán phương Bắc, phương Nam lụt lội, phương Đông châu chấu hoành hành, phương Tây động đất, quốc khố trống rỗng, làm sao để cứu tế đây? Lại thêm tham quan ô lại hoành hành, chính lệnh khó ra khỏi kinh thành, xin các vị ban lời chỉ giáo. Làm sao đây? 4 tai họa cùng lúc giáng xuống. Đây chính là cục diện bế tắc thời Sùng Trinh cuối Minh Triều. Cách giải quyết là lấy công làm lãi, nghiêm trị tham nhũng, điều chỉnh khu vực. Nhưng hiện tại ta, nếu chẳng tìm được phương cách tự cứu, một khi đã nói ra, đêm nay về phủ ta ắt sẽ bị Khánh Vương cùng đích trưởng tử hãm hại. Đêm nay nếu đánh bại ngoại bang, chắc chắn sẽ khiến bệ hạ chú ý, nhưng cũng chẳng thể tự mình ra mặt, phải tìm một phương kế. Có rồi, đại cảnh ta nhân tài kiệt xuất, lại chẳng ai có thể đáp lời, hay là nói, chư vị chỉ biết chè chén vui đùa. Hoàng tử hà tất phải khắt khe. Có lẽ đề bài này quá đỗi tầm thường, khiến chư vị chẳng buồn hạ bút. Đây chính là nhân tài tuấn kiệt của đại cảnh ta sao? Bệ hạ, thuộc hạ xin đi xử lý ngay.
Ngươi đi thì có ích gì? Ngươi muốn thiên hạ đều biết rằng đại cảnh ta phải nhờ đến cấm vệ quân trả lời câu hỏi sao? Tại vùng Bắc Hạn có thể trưng tập dân lưu tán tu sửa thủy lợi, lấy công trục nợ, cấp lương theo ngày, thưởng 3 thăng làm trọng hậu. Vùng Nam bị úng thủy, có thể xả lũ phân dòng, di dân lên vùng cao, lấy công trị thủy ấy, miễn trừ 3 năm thuế khóa. Vùng Đông bị nạn châu chấu, có thể huy động bách tính bắt cào cào, mỗi đấu châu chấu đổi lấy một đấu gạo. Sau khi nạn dứt, lấy bộ châu chấu làm thức ăn cho gia súc. Vùng Tây bị chấn động, phái quân đội tiến vào, cứu nạn trước, trần tế sau, lập bảng quyên bạc cho hoàng thất và bá quan, công bố rộng rãi. Lấy công đổi lương thực, tu sửa thủy lợi. Tuyệt diệu, khả thi thay. Hoàng tử Bắc Yến, công chúa Đại Lương, tổng cộng 12 trang này. Mỗi trang đều là những biện pháp cụ thể, hợp lại thành chính là một phương án cứu trợ toàn vẹn. Đúng vậy. Vấn đề các ngài nêu ra đã được chúng ta giải quyết. Hơn nữa, phương pháp này hoàn toàn khả thi. Đây rốt cuộc là bút tích của vị cao nhân nào? Đây là mưu kế của các lão thần trong triều đình. Trong triều đại cảnh, lại có người ẩn mình sâu đến vậy sao? Vị cao nhân này ắt hẳn là ẩn sĩ đại hiền của đại cảnh ta, không chịu nổi sự ngang ngược của ngoại bang, đã âm thầm tương trợ. Chớ vội đắc ý. Ngày mai ta sẽ cho các người thấy thanh yến linh đao trượng nhị, mới rèn của Bắc Yến ta. Cái gì? Yến linh đao này vốn đã sắc bén tựa cắt sắt như cắt thép, nay lại được tăng thêm chiều dài tới trượng 2, há chẳng phải uy lực tăng gấp bội phần sao? Quân đao của đại cảnh ta quả thực không sao sánh bằng. Ngươi hãy thu gom 12 mảnh giấy đó lại, nửa canh giờ nữa hãy đến gặp trẫm. Tuân chỉ, bệ hạ. Liễu Mama vẫn còn thương ta. Quả nhiên đã sắp đặt ngươi đến bên ta. Mấy mảnh giấy khi nãy là do Thẩm công tử ném ra phải không? Dĩ công đại trưởng. Cô nương, nàng quả thực đã quá đề cao ta rồi. Kẻ hèn này chỉ biết mỗi việc uống rượu. Nào, cạn chén. Cô nương, quý danh là chi? Đến Túy Nguyệt Lâu tự bao giờ? Thiếp tên Tần Bình, đêm nay mới tới. Vậy là mới bước chân vào chốn phong trần này sao? Phong trần là ý gì? Chuyện nhỏ nhặt ấy, cô nương chớ bận tâm. Nâng chén. Cô nương tử lượng thật đáng nể. Thêm một chén nữa. Tại hạ đây vốn dĩ chỉ ưa thích được cùng mỹ nhân đối ẩm. Nào. Những dòng trên giấy kia đều là kế sách trị quốc an bang, công tử tài hoa nhường ấy. Cớ sao lại tìm vui nơi lầu xanh? Trị quốc ư? Trị quốc thế nào đây? Thẩm công tử có hay biết về Hoàng Ân phân phong chiếu trăng? Biết. Đã rõ. Công tử thấy kế sách này thế nào? Thật là tệ, hại vô cùng. Vì sao vậy? Bề ngoài ban cho thứ tử quyền phong đất, nhưng lại không cho thứ tử cơ hội sống sót. Chẳng phải là đẩy người ta vào chỗ chết sao?
Có thể nói rõ hơn không? Trong hơn 1 năm qua, có vị thứ tử nào an toàn về phiên địa chăng? Chẳng phải đều bất ngờ đoản mệnh, hay bỗng dưng mắc bệnh hiểm nghèo sao? Chuyện hoang đường. Vậy thì, vấn đề nằm ở đâu đây? Nếu ngươi hôn ta một cái, ta sẽ nói cho ngươi hay. Đương nhiên là nằm ở bệ hạ. Mà thôi, bệ hạ dốc lòng trị quốc. Ngươi tưởng rằng chỉ cần ban chiếu thư, chư hầu ắt sẽ ngoan ngoãn phân phong. Thật quá ngây thơ. Nàng ta đâu biết rằng, đám chư hầu kia, vì giữ lấy đất phong mà đến cốt nhục cũng chẳng từ. Ý ngươi là, đương kim thánh thượng, là hôn quân. Là hôn quân. Nếu không phải hôn quân, thì là kẻ nào? Chỉ ban phát quyền uy, mà chẳng màng bảo hộ. Khác nào đẩy người vào chỗ chết. Tử Lượng Hạo, nếu ngươi làm hoàng đế, sẽ ra sao? Chẳng nói nữa. Nói nhiều, sẽ mất đầu. Nếu công tử nguyện nói, thiếp sẽ đáp ứng công tử một điều kiện. Điều kiện gì cũng được ư? Phải. Nếu như ta là hoàng đế, ta sẽ lập tông thất, giám sát ti, chuyên điều tra con cháu phiên vương chết bất đắc kỳ tử, rồi cấp quân đội bảo vệ cho thứ tử sắp được phong đất. Quân đội bảo vệ cho đến khi thành công được phong đất. Công tử có thể nói rõ hơn chăng? Ngươi chỉ là một kỹ nữ thanh lâu, hỏi nhiều như vậy để làm gì? Thiếp thân là dân đại cảnh, đương nhiên mong đại cảnh phồn vinh thịnh vượng. Một khắc xuân tình, đáng giá ngàn vàng. Chúng ta chớ bỏ lỡ. Thẩm Dịch An đáng chết, dám thừa lúc trẫm say rượu mà mạo phạm thân thể trẫm. Ngươi Ngươi dám thừa lúc ta say rượu mà cưỡng đoạt thân xác ta. Sao ngươi có thể làm thế? Thẩm Dịch An, kẻ chịu thiệt dường như là ta mới phải. Ta đã giữ gìn 19 năm nay, chim chỉ để đi đáy đó. Ngươi hãy khai thật đi. Đêm qua rốt cuộc là ai động thủ trước? Ấy là do ta đã quá chén. Chuyện đêm qua tạm gác lại. Đêm qua ngươi đã hứa với ta sẽ tường tận bày tỏ kế sách trị quốc, giờ có thể nói rồi chứ? Gì? Kế sách trị quốc gì cơ? Ta nào hay biết gì. Vậy thì ta sẽ giúp Thẩm công tử ôn lại một chút. Ngươi nói sẽ lập tông thất giám sát ti, cho đến khi thành công phong đất. Nếu ngươi là một kẻ ăn chơi trác táng, làm sao có thể nghĩ ra những điều này? Là ta, nghe được từ đại ca Thẩm Dịch Thần của ta, huynh ấy văn thao võ lược, cầm kỳ thi họa, mọi bề đều tinh thông. Thật
Thật không phải do ngươi nghĩ. Chẳng phải thật mà. Ta nào có hiểu những thứ này. Thẩm Dịch An, ta hỏi ngươi lần cuối. Những kế sách kia, rốt cuộc có phải do ngươi bày ra chăng? Ta xin thề với trời, tuyệt đối không phải ta chỉ là kẻ ăn chơi trác táng, sao có thể hiểu được những điều này? Thẩm Dịch An, ta nói cho ngươi hay, nếu ngươi quả thực là kẻ vô dụng, chẳng cần phụ thân hay đại ca ngươi ra tay, ta sẽ là người đầu tiên phế ngươi. Vết máu. Thôi rồi, lần này e rằng đã gây họa lớn rồi. Nàng ta chẳng lẽ là tiểu thư khuê các của nhà quan lớn nào đó sao? Bệ hạ, đã đến lúc hồi cung rồi. Hồi cung thôi, bệ hạ. Giấy tờ đã được thu thập đầy đủ cả rồi. Giấy đó đã xác thực rồi chứ? Đã xác thực. Là loại giấy bông từ phủ Khánh Vương, loại mới chế tác năm nay. Loại giấy này, sản lượng vô cùng khan hiếm. Ngoài những thứ được ban từ cung đình, chỉ có những nhân vật cốt cán trong phủ Khánh Vương mới được dùng. Thẩm Dịch An này, e là không đơn giản. Nhưng thần lại thấy hắn chỉ là một kẻ công tử bột mà thôi. Ta thấy mẩu giấy này chính là do Thẩm Dịch An đánh mất. Thẩm Dịch Thần văn võ song toàn, lại là môn sinh của đại nho Trần Huyền Sách mùa thu năm ngoái. Hắn còn soạn bài trị thủy sách, liệu có khả năng nào là Thẩm Dịch An đã đánh cắp tâm ý của Thẩm Dịch Thần chăng? Bởi vậy, ngươi hãy đi tra xét về hai huynh đệ Thẩm Dịch Thần và Thẩm Dịch An. Tuân chỉ. Phải rồi, bệ hạ, 10 ngày nữa là Quỳnh Lâm Yến, Bắc Yến hoàng tử cùng Đại Lương công chúa sẽ đích thân ra để tại điện. Liệu chúng ta có cần phải chuẩn bị trước hay chăng? Hoắc Ba Đốn liên tiếp 7 ngày tung đề, chính là muốn tạo thanh thế cho Quỳnh Lâm Yến. Hắn muốn cho thiên hạ thấy rằng hậu bối đại cảnh ta chẳng có lấy một nhân tài, trẫm quyết không để hắn được như ý nguyện. Bởi vậy, phải mau chóng tìm ra người đã viết 12 tờ giấy này. Đến lúc đó, chẳng lẽ lại để đám hủ nho kia tự mình ra trận hay sao? Ngoài ra, truyền lệnh khắp kinh thành, hễ ai thắng cuộc trẫm sẽ ban thưởng vạn lạng hoàng kim. Ta không tin họ không động lòng. Thuộc hạ đã rõ. Bệ hạ, thần có một lời, không biết có nên nói ra chăng? Ta với ngươi tình như tỉ muội, có gì cứ thẳng thắn bày tỏ. Bệ hạ năm nay cũng đã 21 rồi. Ngươi đã từng nghĩ đến chuyện trăm năm của mình chưa? Thế gian này còn kẻ nam nhi nào có thể khiến lòng ta rung động? Bệ hạ thấy Thẩm Dịch An thế nào? Trẫm e rằng đã phụ lòng y. Đã lâu không gặp. Khẩu dụ của bệ hạ. 7 ngày sau, tại Quỳnh Lâm Yến được thiết lập riêng cho hoàng tử Bắc Yến và công chúa Đại Lương. Trong yến tiệc sẽ khảo hạch tài tử nước Đại Lương ta. Bệ hạ có lời rằng phàm kẻ nào tại Quỳnh Lâm Yến làm dạng danh quốc uy, thưởng vàng dòng vạn lượng, lương điền 100 mẫu, ban một tòa phủ đệ. Phần thưởng này há chẳng quá hậu hĩnh sao? Vạn lượng vàng dòng đó, Thẩm công tử, bệ hạ đặc biệt dặn dò ta, trị thủy sách của ngài rất được lòng thành ý. Mong Thẩm công tử tại Quỳnh Lâm Yến chớ phụ tài danh. Thần nhất định sẽ dốc lòng dốc sức. Phải rồi, sao chẳng thấy nhị công tử của phủ đâu? Xá đệ Dịch An, e rằng người vẫn chưa thức giấc, khiến chu hộ vệ chê cười rồi. Ta đã cất công tới đây, ắt phải diện kiến nhị công tử, thay mặt bệ hạ truyền lời. Kẻ nào mà sáng sớm tinh mơ đã quấy rầy thế này? Tiểu thư thật là diễm lệ.
Phải chăng ta và nàng từng gặp nhau ở đâu rồi? Thẩm công tử, bệ hạ có chỉ dụ. Kẻ nào tại Quỳnh Lâm Yến làm dạng danh quốc thể, thưởng vạn lượng hoàng kim, 100 mẫu ruộng tốt, ban một tòa phủ đệ. Thứ lỗi, ta nào có bản lĩnh ấy. Phiên người hãy quay về cho. Ta phải quay về ngủ nốt giấc đây. Công tử, đó là vạn lạng hoàng kim đó. Sao người chẳng mảy may động lòng vậy? Vạn lạng hoàng kim, 100 khoảnh ruộng tốt, quả là hào phóng. Nhưng ta cũng phải có mạng mà lấy chứ. Chuyện này còn nguy hiểm sao? Phàm là thứ tử của các phiên vương đều gặp nguy hiểm. 7 đại phiên vương là một thể lợi ích, đã sớm kết thành liên minh. Vạn nhất bệ hạ không muốn vì một thứ tử mà đối đầu với các phiên vương, ai vào lúc này nhảy ra khoe khoang, người đó chính là đang tìm cái chết. Tiểu Bình cô nương, thật là hữu duyên. Thẩm công tử, ban ngày ban mặt chàng không ở nhà mà nghỉ ngơi, thì đêm đến lấy đâu ra sức lực mà tiêu dao nơi Túy Nguyệt lâu. Ta ra ngoài có chút việc, chàng thì có việc gì hệ trọng chứ? Ta định tự mình rèn một thanh đao. Thẩm công tử thân là công tử vương phủ, muốn đao loại nào mà chẳng có, cớ sao phải nhọc lòng tự rèn? Đao kiếm thời nay đều là đồ bỏ đi, ta dùng thép xoắn thời nay đều có thể đập nát. Bởi vậy ta định rèn một thanh bảo đao từ nhíp xe bò Vino. Thép hiện đại, thép xoắn, bảo đao nhíp xe bò Vino. Lời ngươi nói thật kỳ lạ. Không quan trọng, ta đi làm việc đây. Cứ thả ấy. Khoan đã. Tiểu Bình cô nương, có chuyện gì sao? Ta có thể đi cùng ngươi không? Được thôi. Này người huynh đệ, muốn rèn vật chi, cuốc, thuổng hay là xẻng? Ta muốn rèn một thanh đao, nhưng thanh đao ta cần khác biệt hoàn toàn với những thứ các ngươi thường rèn. Khác biệt thế nào? Xin công tử chỉ giáo. Thứ ta cần là nhíp xe bò Vino. Nhíp xe bò Vino, đó là vật chi, chính là một loại thép vô cùng cứng cáp. Công tử xin hãy nói rõ hơn. Chìa khóa của loại thép này nằm ở kỹ thuật rèn gấp. Phải dùng hai loại sắt có hàm lượng carbon khác biệt chồng xếp lên nhau, nung đỏ rồi rèn đập, gấp lại rồi lại rèn đập, cứ thế lặp lại vài chục, thậm chí 100 lần. Công tử, chi tiết về lối rèn này, ngài có thể giảng giải thêm chăng? Hỏa hầu tốt nhất là nên giữ ở mức khi sắt nung chuyển sang sắc đỏ cam là đạt độ gấp càng nhiều lần, thép càng thêm thuần nhất, song cũng chớ quá tay, kẻo dễ lẫn tạp chất. Tốt nhất là tôi bằng dầu. Nhiệt độ dầu phải thật chuẩn xác, nung quá lửa dễ sinh hồi hỏa, mềm quá, lạnh quá dễ nứt vỡ. Lại nữa, sau khi tôi luyện cần phải hồi hỏa. Phép rèn này, ta chưa từng nghe qua. Có làm được chăng? Được, tối nay có thể đến lấy. Thẩm công tử, phép rèn này của ngươi có thể sánh bằng Yến Linh đao của Bắc Yến quốc chăng? Yến Linh đao ư? Chỉ có những kẻ man di như các ngươi mới xem là báu vật, trong mắt ta chỉ là phế vật mà thôi. Khoác lác. Đây chính là thanh Yến Linh đao trượng nhị mới nhất của Đại Yến ta, đã được trang bị cho trọng kỵ binh, cắt sắt như cắt thép, không gì không phá. Thật là khoác lác. Thiết huyết quân đao của đại cảnh ta. Xin mời, đến. Sao có thể như vậy? Còn ai nữa không? Thiết huyết quân đao của đại cảnh này, hôm nay xem ra cũng chỉ đến thế mà thôi. Ngươi càn rỡ làm chi? Đại cảnh ta còn có thần binh khác, hãy mau đem ra đây, đừng chỉ nói suông. Tiểu Bình cô nương, cô giúp ta một việc được chăng? Ngươi định làm gì? Giúp ta đem vật kia xuống dưới. Đây là thứ gì? Là đao. Đem xuống cho con trai của vị võ tướng kia, để hắn thử xem. Ngươi điên rồi sao? Thiết huyết quân đao còn bị chém đứt. Thứ của ngươi từ lò rèn nhỏ, đao đã xuất ra. Chẳng lẽ lại tự chuốc nhục vào thân? Thử một phen cũng đâu mất tiền. Đợi đấy. Liệu thanh đao này có được không? Đến thiết huyết quân đao còn chẳng ăn thua. Hoa văn trên thân đao này thật thú vị. Hoàng tử Hoắc Ba Đốn, xin hãy chỉ giáo thêm.
Thanh đao này tên là gì? Hoàn toàn không một vết sứt mẻ, đao sắc bén thật, hay. Đây chính là cái gì đó của ngươi, bảo đao nhíp xe bò Vino. Phải rồi, thấy sao? Nàng là người đầu tiên biết tên và uy lực của nó. Kẻ tầm thường, ta chẳng bao giờ hé môi. Kẻ tầm thường, ta chẳng bao giờ hé môi. Vậy tại sao chàng chỉ nói với một mình thiếp? Chẳng lẽ không sợ thiếp đem chuyện này nói cho người khác hay sao? Bởi ta tin tưởng nàng. Tiểu Bình cô nương, nụ cười của nàng thật đẹp. Đồ đăng đồ tử, phương pháp rèn đúc này của ngươi là học được từ nơi nào? Là người khác truyền dạy cho ta? Chẳng lẽ ngươi lại định nói với ta rằng là huynh trưởng ngươi dạy sao? Đúng vậy. Sao ngươi lại biết? Trong miệng ngươi liệu có câu nào là lời thật lòng chăng? Nàng muốn mưu sát phu quân mình đấy ư? Quân đao mới nhất của đại cảnh, chẳng phải là thiết huyết quân đao sao? Đại cảnh ta nhân tài lớp lớp. Chỉ quốc sách ngươi dâng đã được cao nhân giải đáp. Yến linh đao của Bắc Yên các ngươi không chịu nổi một kích của bảo đao đại cảnh ta. Hoắc Ba Đốn hoàng tử, ngươi đã tâm phục khẩu phục chưa? Chớ vội đắc ý. Tại Quỳnh Lâm Yến, ta và ngươi sẽ phân cao thấp. Chư vị chớ vội mừng sớm, nghe đồn văn mạch đại cảnh đều xuất phát từ Văn Ông thư viện. 3 ngày sau, tại Văn Ông thư viện, ta sẽ lập đề, hy vọng các vị vẫn có thể đối đáp trôi chảy. Kẻ tiểu nhân nào to gan dám lén lút nơi đây? Bệ hạ, khẽ tiếng thôi, đừng làm kinh động đến giấc ngủ của Thẩm Dịch An. Thật to gan lớn mật, dám cả gan hành thích bệ hạ. Bọn chúng không phải đến để hành thích trẫm, mà là đến để lấy mạng Thẩm Dịch An. Đây là hoành đao, vậy mà bị chém đứt chỉ trong một chiêu. Bệ hạ lấy bảo đao này từ đâu vậy? Thanh đao này là do Thẩm Dịch An rèn nên, không ngờ Thẩm Dịch An còn tinh thông cả thuật rèn đao. Vương gia, vết cắt phẳng lặng như gương, một đao đoạt mệnh, hơn nữa lại là chính diện. Sau khi chém đứt binh khí của hai kẻ đó, liền thuận thế chém đứt cổ họng, chiêu thức thật dứt khoát, liền mạch. Vết chém cũng thật ngay ngắn, binh khí của đối phương sắc bén đến lạ thường. Khánh vương gia, từ khi nào lại xuất hiện thần binh như vậy? Đêm nay xuất hiện, thật sự rất kỳ lạ. Ta nghi ngờ là người của bệ hạ đã tiến vào Túy Nguyệt lâu. Điều này không thể nào. Mấy ngày trước xuất hiện trị quốc sách, đêm nay lại xuất hiện bảo đao. Người ta phái đi bị chém chết chỉ bằng một nhát, hai cỗ thi hài lại bị vứt trước cửa Khánh Vương phủ. Việc này quả thực vô cùng kỳ lạ. Ý của ngài là bệ hạ đang muốn che chở cho Thẩm Dịch An? Rất có khả năng. Nàng ta thực sự muốn trở mặt với 7 vị phiên vương chúng ta sao? Nàng ta không dám, ít nhất là lúc này vẫn chưa dám. Nếu nàng ta trực tiếp ra tay, chư hầu khắp nơi ắt sẽ khởi binh tạo phản, trừ phi nàng ta đã hóa điên. Vậy giờ phải làm sao? Thẩm Dịch An này còn giết nữa hay không? Sát, tất phải sát. Hôm nay trị quốc lại hỏi thiện hay bất thiện. Nay có cự thương vạn thiện, độc quyền muối sắt, cấu kết quan lại địa phương, thổi giá vật phẩm, dân oán sôi sục. Đảng cánh của hắn trải khắp châu quận. Triều đình nếu cưỡng ép tra xét, e rằng sẽ gây ra dân sinh động loạn. Nếu buông xuôi không quản, thì dân chúng khốn khổ biết làm sao. Văn Ông thư viện là mạch văn của đại cảnh. Sao đã 3 ngày trôi qua rồi, vẫn chưa một ai ứng đối được? Chẳng lẽ kinh thế chi học của đại cảnh chỉ giỏi thanh đàm mà không thạo thực vụ? Đề tài của nàng ta thật xảo quyệt. Muối và sắt là căn bản của dân sinh, động một sợi tóc mà lay chuyển toàn thân. Nếu cự thương thật sự cùng đường mà làm liều, cắt đứt nguồn cung, chỉ trong chốc lát sẽ thành dân loạn. Năm xưa thời tiên đế cũng từng gặp phải tình huống này. Đại Lương lập quốc năm ngoái, hào thương cự phú trong nước cấu kết với cựu quý tộc. Lương đế e rằng đang đau đầu khôn xiết, ta tự mình không giải quyết được, liền tìm đến triều ta để dò hỏi phương lược, lại còn muốn nhân cơ hội này mà nhục mạ chúng ta. Khá khen cho Lương Thời Khê, mượn chuyện chỉ cây dâu mà mắng cây, lại còn toan tính dò xét quốc sách. Bệ hạ bớt giận. Đề bài này tuy hiểm độc, nhưng quả thực đã chỉ ra được những chỗ đau của triều đình ta. Nếu như có người giải được, chẳng những có thể dương cao quốc uy, mà còn giúp triều đình chỉnh đốn muối sát, thậm chí là cảnh cáo những kẻ thông đồng với thương nhân quá dâu là các phiên vương cũng có thể tham khảo, truyền khẩu dụ, triệu tập hiền tài khắp thành giải đề. Trẫm muốn xem đại cảnh ta có bậc tuấn kiệt nào phá giải được cục diện này chăng? Đại cảnh vốn là đại quốc Trung Nguyên, nhân tài kiệt xuất, sao vậy? Vấn đề đơn giản như thế mà không giải đáp được ư? Một lũ rượu túi cơm ve, ngày thường thì chỉ trích trẫm dẫn kinh điển, gặp chuyện thật sự thì chẳng nói được lời nào. Ta còn tưởng là vấn đề nan giải gì, chẳng phải đây chính là tinh túy của chính sách bình chuẩn quân thâu do Tang Hoàng Dương đề xuất dưới thời Hán Vũ Đế sao? Đại Lương công chúa, câu hỏi này của người quả là có phần cổ hủ, chẳng lẽ không có gì mới mẻ hơn sao? Xem ra đại cảnh cũng chẳng phải nơi tụ hội nhân tài như ta tưởng. Quá đáng, vấn đề mà Đại Lương các ngươi không thể giải quyết được lại mang đến đại cảnh chúng ta. Đúng vậy, Đại Lương triều đình bất ổn, liền toan tính đến đại cảnh ta cầu xin quốc sách. Là vậy thì sao?
Điều cốt yếu là các ngươi cũng chẳng đáp được. Nét chữ tương tự này lại là giấy khánh tuyên. Vị cao nhân Lầu Túy Nguyệt lại xuất hiện rồi. Tiểu Nguyệt là Thẩm Dịch An, ta đã biết mà. Hắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Mau đọc đi, mau đọc đi, mau đọc đi. Còn chần chừ gì nữa? Nếu không đọc, ta chém đầu ngươi. Kế sách phá cục, chỉ cần thực thi phép bình chuẩn quân thâu là được. Thế nào là bình chuẩn quân thâu? Thứ nhất, triều đình tự mình kinh doanh muối sắt, lập quan sở để buôn bán, giá cả do triều đình định đoạt, đoạn tuyệt đường tài lợi của lũ gian thương, diệu kế, hãy tiếp tục tâu. Thứ hai, thiết lập kho quốc gia, khi vật giá hạ sẽ thu mua tích trữ, khi vật giá tăng sẽ bán ra để bình ổn giá, khiến bọn gian thương không thể tích trữ hàng hóa, cũng chẳng thể nâng giá. Cũng có lý thú, nhưng cụ thể tiếp theo nên làm gì đây? Phía sau còn nữa. Hãy tiếp tục đọc đi, đừng chần chừ nữa. Cụ thể thi hành ra sao? Thứ nhất, các châu đặt quan điều khống, chuyên quản việc mua bán muối sắt. Thứ hai, nghiêm tra sự cấu kết, ai tố giác sẽ được trọng thưởng. Thứ ba, phái binh bảo vệ quan bộ, kẻ nào dám gây sự sẽ bị bắt giữ. Thứ tư, dần dần xây dựng triều đình, trường muối, xưởng sắt riêng, hoàn toàn không dựa vào gian thương nữa. Hay thay tự mình làm sao? Đây chính là rút củi đáy nồi. Đại lương công chúa, đại cảnh ta, kế sách của kẻ tài ba ấy ra sao? Xem ngươi còn dám kiêu căng chăng? Các hạ đại tài, thời Khê xin lĩnh giáo. Kế sách này chẳng những giải đáp nghi vấn của ta, mà còn vạch ra con đường sáng cho đại lương. Chẳng hay các hạ có thể hiện thân, để thời Khê được đích thân tạ ơn và thỉnh giáo chăng? Kế sách của ta có thể giáng đòn chí mạng vào các phiên vương. Nếu phiên vương biết là ta bày mưu, ắt sẽ tìm cách diệt trừ ta trước tiên. Thật là một kế sách tinh diệu nhưng cũng vô cùng tàn độc. Muối và sắt do triều đình tự bán, giá cả do triều đình tự kiểm soát. Đây là muốn đoạn tuyệt tất thảy tài lộ của các hào cường địa phương, đều có thể giáng đòn chí mạng vào các phiên vương. Những phiên vương ấy e rằng sẽ chẳng thể ngồi yên. Bệ hạ, song nếu phương pháp này được thi hành, túi tiền của các phiên vương sẽ đâu chỉ là túi tiền, không tiền bạc. Họ lấy gì mà nuôi binh, lại lấy gì mà chống đối triều đình? Chỉ là người ra tay. Rốt cuộc có phải Thẩm Dịch An không? Ta nghĩ hẳn là Thẩm Dịch Thần chăng? Hảo một kế bình chuẩn quân thâu, đây là muốn đoạn tuyệt căn cơ của chúng ta. Diêm thiết chuyên doanh, quan ban thương phô, triều đình tự mình kiến lập diêm trường, thiết xưởng, đây nào phải trị thương, đây rõ ràng chính là nhắm vào túi tiền của các phiên vương chúng ta. Càng hiểm độc hơn là câu nói kia, triều đình dần dần kiến lập diêm trường và thiết xưởng của mình, đây chính là ôn thủy trừ thanh hoa, ngày mai liền có thể thu hồi thiết khoáng của ngươi. Vậy thì sau này chẳng phải tư binh của các vương phủ đều bị triều đình thu hết sao? Chẳng lẽ các vị vương huynh vẫn chưa nhìn rõ ư? Kẻ hiến kế này tưởng chừng là đang giải đề cho công chúa Đại Lương, nhưng thực chất là đang dâng đao cho bệ hạ. Hơn nữa lại là một thanh đao sắc bén để đối phó chúng ta. Chính là như vậy. Việc cấp bách hiện giờ là phải tìm ra kẻ này, trực tiếp giết chết. Khánh Vương ra nói rất đúng, kẻ này không trừ hậu họa khôn lường. Chẳng sai, thủ đoạn của kẻ này chẳng phải thuần túy trị thương, mà là để đối phó với các phiên trấn ta. Phải trước khi thanh đao này rơi vào tay bệ hạ, hủy diệt nó. Các ngươi hãy về, phát huy hết sức lực của mình, tìm kiếm kẻ này. Nếu tra ra kẻ này, bất kể là người của ai, giết không tha. Có chuyện gì xảy ra, 7 người chúng ta cùng gánh vác. Bài trị thủy sách của Thẩm công tử, quả thực kiến giải độc đáo. Năm ngoái khi săn thu, bệ hạ từng có lời tán thưởng. Chu hộ vệ quá khen. Hôm qua trước thư viện văn ông, về đề tài cự thương muối sắt kia, Thẩm công tử có kiến giải gì chăng? Bệ hạ rất muốn biết. Các tài tuấn trẻ tuổi kinh thành có cái nhìn thế nào về việc này? Bẩm Chu hộ vệ, đề tài này quả thực xảo quyệt. Dịch thần hôm qua cũng đã suy nghĩ nên lấy nhu hòa, tiệm tiến làm gốc. Nếu mạo muội dùng quốc lực cưỡng ép can thiệp, e rằng sẽ khơi dậy dân biến, lay chuyển quốc bản. Nếu đám cự phú kia dương phụng âm vi thì sao? Vậy thì chỉ còn cách tăng cường giám sát, thận trọng quá mức, chẳng chút sắc bén. Đây tuyệt đối không phải là tư duy của một kẻ từng đề xuất kế sách hiểm độc tranh lợi cùng dân vốn nên có. Kiến giải của Thẩm công tử ta sẽ truyền đạt tới bệ hạ. Cáo từ. Chu hộ vệ thong thả. Phải rồi, chẳng hay bệ hạ đã có manh mối gì về cao nhân gửi mảnh giấy hôm trước chưa? Dịch thần cũng rất đỗi tò mò, không biết là bậc thánh nhân phương nào mà có thể liên tiếp hiến dâng diệu kế nhường ấy. Thẩm công tử nghĩ đó là người thế nào? Ắt hẳn là bậc đại hiền ẩn giật, hoặc giả trong triều có vị lão thần nào đó đang ẩn mình giấu tài. Thẩm công tử quả là có nhã hứng thanh tao.
Cô nương, sao người lại tới đây? Phải chăng là nhớ ta rồi? Ta biết ngay mà, bản công tử đây vốn phong lưu tuấn tú, Thẩm công tử có hay biết về phép bình chuẩn, quân thâu. Bình? Bình cái gì cơ? Ý người là Bình thư kể chuyện đó sao? Chuyện đó ta biết. Các lão tiên sinh trong quán trà vẫn thường kể, điều ta nói là kế sách trị quốc quan doanh muối sắt, điều tiết vật giá, tỷ tỷ, thật biết đùa. Thứ muối sắt ấy, chuyện của tên đầu bếp cùng gã thợ rèn kia có căn hệ gì đến ta? Đời này, bổn công tử chỉ biết đến mỹ tử. Cùng mỹ nhân. Đừng căng thẳng, nếu ta đoán không lầm, ngươi chính là thị vệ bên cạnh bệ hạ Chu Nguyệt phải không? Ngươi muốn nói điều gì? Ta muốn hỏi bệ hạ, liệu ngươi có cam lòng vì một kẻ vô danh tiểu tốt mà đối đầu với toàn bộ tập đoàn Phiên Vương hay không? Ngươi có ý gì? Nghĩa đen là vậy, ta có thể dâng lên bệ hạ một cảnh thái bình thịnh trị, chỉ xem bệ hạ có bằng lòng đánh cược một phen chăng? Xét từ hiện tại, ngươi vẫn chưa tỏ rõ tài năng có thể kiến tạo cảnh thái bình thịnh trị, chớ nên khoác lác, chỉ hỏi bệ hạ có bằng lòng chăng? Lòng quân khó dò, ta nào biết được. Vậy thì thôi. Ngươi hãy lui đi, đừng quấy rầy bản công tử uống rượu nữa. Đêm nay, ta còn phải đến Túy Nguyệt Lâu. Bệ hạ, đây chính là nguyên văn lời của Thẩm Dịch An hôm nay. Hắn thực sự nói vậy sao? Chẳng sai một chữ. Khi thuộc hạ cáo lui, ánh mắt hắn nhìn ta chẳng giống kẻ công tử một chút nào, điềm tĩnh, sắc bén, thậm chí còn mang theo vẻ dò xét. Khá lắm Thẩm Dịch An, giả điên giả khờ bấy lâu nay, cuối cùng cũng chịu lộ ra cái đuôi cáo trước mặt người khác rồi. Bệ hạ, theo ý ngài, chuyện ở Túy Nguyệt Lâu và Văn Ông Thư Viện thật sự là do hắn làm sao? Chắc chắn là hắn. Nếu hắn thật sự có tài kinh thế, vì sao không sớm hiển lộ? Bởi vì trước đây chưa có chiếu chỉ phong vương, hắn chưa bị dồn vào đường cùng. Hắn càng không dám chắc trẫm rốt cuộc có vì một thứ tử mà đắc tội với toàn bộ các phiên vương hay không, cho nên hắn giấu tài, giả điên giả dại. Bệ hạ, song nếu quả thực dùng người ấy là công khai đối địch cùng Khánh Vương, thậm chí cùng toàn thể các phiên vương. Bởi vậy, người ấy phải chứng tỏ cho trẫm thấy, người ấy có giá trị ấy mới được. Tại yến tiệc Quỳnh Lâm, trẫm nhất định phải ép người ấy ra tay. Ngày mai, truyền chỉ dụ của trẫm, con cháu các phiên vương, dù là đích tử hay thứ tử, đều phải tham dự yến tiệc Quỳnh Lâm. Dạ, bệ hạ, thân hình và làn da của bệ hạ thật tuyệt mỹ. Sau này chẳng hay sẽ thuộc về nam nhân nào, trẫm không cần nam nhân. Vậy nếu nam nhân đó là Thẩm Dịch An thì sao? Tiểu Nguyệt, ngươi thật to gan, dám giễu cực cả trẫm, thuộc hạ biết tội. Việc tại Văn Ông Thư Viện ngày hôm qua, chắc hẳn các khanh đều đã hay tin. Đại Lương công chúa bày ra nan đề, may nhờ cao nhân hiến kế bình chuẩn. Quân Thâu, các khanh có ý kiến gì về kế sách này? Bệ hạ, kế sách này quả là tinh diệu tuyệt luân, nếu thực thi bình chuẩn, Quân Thâu, triều đình có thể nắm giữ lợi ích muối sát, điều tiết vật giá, làm đầy quốc khố. Thần xin bệ hạ sớm ban chỉ, mau chóng thi hành. Lời Vương Thượng Thư nói rất có lý, song nếu thi hành kế này, ắt sẽ động chạm đến hào cường địa phương cùng lợi ích của một số phiên trấn, e rằng sẽ sinh biến cố, cần phải chủ liệu cho cẩn trọng. Bệ hạ, thần cho rằng kế này tuy hay, nhưng lại quá mức cấp tiến, lợi ích muối sắt liên quan vô cùng rộng lớn, nếu mạo muội thu về quan doanh, e rằng sẽ gây ra chấn động nơi địa phương. Thần xin kiến nghị hãy hoãn lại. Lời Khánh Vương nói rất chí lý. Bệ hạ, chính sách bình chuẩn, Quân Thâu nghe qua thì mỹ miều, kỳ thực lại là tranh lợi cùng dân. Những kẻ buôn muối, bán sắt kia cũng là con dân của đại cảnh ta. Triều đình lẽ nào lại cưỡng đoạt kế sinh nhai của họ? Lời các khanh nói cũng có lý, song trẫm lại nghĩ, người này liên tiếp hiến kế, quả thực là bậc đại tài, dẫu xuất thân từ đâu, trẫm đều nguyện đãi ngộ như bậc quốc sĩ. Bệ hạ, kẻ này ẩn mình trong bóng tối, chẳng dám lộ diện chân dung, hành tung mờ ám. Kế sách hắn dâng lên, ngoài mặt là vì quốc gia, thực chất là bụng dạ khó lường. Pháp lệnh bình chuẩn, Quân Thâu một khi thi hành, ắt sẽ khiến thiên hạ đại loạn. Khánh Vương nói rất phải. Bệ hạ, kẻ này lai lịch bất minh, mưu đồ khó đoán, thần xin kiến nghị cần lập tức dốc toàn lực tra rõ thân phận kẻ này. Một khi đã rõ, hãy xử trảm tại chỗ để trừ hậu họa. Chư vị phiên vương quả là đồng tâm hiệp lực, liên thủ gây áp lực cho trẫm. Lời Thẩm Dịch An lo ngại quả không sai. Như vậy, trẫm sẽ cho khanh một viên thuốc an thần trước. Ý của Khánh Vương là muốn giết công thần của đại cảnh ta sao? Bệ hạ, kẻ đó tuyệt đối không phải công thần. Nếu hắn thực lòng muốn báo quốc, sao không đường đường chính chính vào triều làm quan? Thần nghi ngờ hắn hoặc là mật thám của địch quốc, hoặc chính là loạn thần tặc tử mang lòng dạ hiểm độc. Khánh Vương nói chí phải, kẻ này tất phải trừ đi, kẻo để lại hậu họa khôn lường.
Chư vương quả là đồng lòng. Song trẫm lại muốn biết, một kẻ đã hiến kế phồn thịnh quốc gia, ổn định triều chính, vì sao các khanh lại vội vàng muốn giết hắn như vậy? Phải chăng là sợ mưu kế của hắn sẽ động chạm đến lợi ích của các khanh? Bệ hạ hiểu lầm rồi. Thần hạ đều là vì quốc gia mà suy tính, thật ư? Vậy trẫm xin hỏi, nếu trẫm cố tình trọng dụng người này, chư vị vương gia sẽ làm gì? Việc này trẫm đã có chủ trương, chư khanh không cần bàn thêm. Bãi triều. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết: bệ hạ có chỉ dụ, ngày mốt sẽ thiết yến Quỳnh Lâm, phàm các quan viên từ ngũ phẩm trở lên tại kinh thành, cùng con cháu các viên vương đang lưu lại kinh đô, bất luận là đích hay thứ, đều phải có mặt, không được lấy bất cứ lý do gì để thoái thác. Câm thử. Yến Quỳnh Lâm ư? Có cung nữ hầu hạ không? Có xinh đẹp không? Yến Quỳnh Lâm này, ta ắt phải dự. Chu hộ vệ, liệu chiếu chỉ của bệ hạ có thể linh động chăng? Khuyển tử Dịch An vốn dốt nát, phóng túng vô độ, nếu tại Yến Quỳnh Lâm mà thất lễ, e rằng trước mặt sứ thần ngoại bang sẽ làm mất thể diện đại cảnh ta. Khánh vương gia, ý bệ hạ là tất cả các tử đệ, nhị công tử cũng là con cháu Khánh vương phủ, lẽ tất nhiên phải có mặt. Chu hộ vệ nào hay biết, khuyển tử Dịch An mấy ngày trước đã uống rượu quá chén, cho đến nay thân thể vẫn chưa an khang, thật chẳng tiện đi đâu. Phải đó, Chu hộ vệ, đệ ta Thẩm Dịch An vốn ngỗ nghịch bướng bỉnh, e rằng sẽ mạo phạm đến bệ hạ. Nhị công tử nếu quả bệnh nặng, có thể thỉnh thái y đích thân trần trị, nếu không có gì trở ngại, ngày 1 giờ thìn sẽ có người đón tại cổng cung. Còn về dung mạo, danh tiếng của nhị công tử, bệ hạ đã sớm nghe qua, nếu quả có mạo phạm đến bệ hạ, với tấm lòng độ lượng của người cũng sẽ chẳng bận tâm. Đã là ý chỉ của bệ hạ, bổn vương tự khắc tuân theo. Vậy thì tốt, hạ quan còn phải đến các phủ khác truyền chỉ, xin cáo từ. Thẩm Dịch An, ngươi theo ta vào thư phòng. Thật nực cười, tên hoàn khố kia vậy mà cũng dám dự Quỳnh Lâm Yến, đó là yến tiệc dành riêng cho bậc trạng nguyên, đỗ đạt qua kỳ điện thì mới được tham dự. Thẩm Dịch An kia chỉ giỏi trốn lầu xanh tử điếm, nay lại đòi dự Quỳnh Lâm Yến, quả là trò cười cho thiên hạ. Thiếu gia, ngươi cần những vật này làm chi? Chế một món đồ chơi phòng thân, gọi là cung phức hợp phản khúc. Cung phức hợp phản khúc, chưa từng nghe qua. Ta chỉ biết đến cung Sừng Châu, nghe đồn, võ trạng nguyên có thể dương cung 6 thạch, có thể bắn xa 120 bước. 6 thạch, ước chừng bao nhiêu cân? Chừng 400 cân vậy, thật phi phàm. Quả không hổ danh võ trạng nguyên. Nhưng ta nghe nói hoàng tử Bắc Yến kia có thể dương cung 10 thạch, tức 600 cân. Trong yến tiệc Quỳnh Lâm này, bàn về tài dương cung, e rằng chẳng ai địch nổi hắn, quả là một kẻ dị thường. Thế nhưng cung thủ Bắc Yến đều có thể dương cung 4 thạch, còn tinh nhuệ cung thủ đại cảnh ta thường chỉ dương được 3 thạch. Nha đầu, thời thế đã đổi thay rồi. Sức mạnh cơ bắp chẳng còn hữu dụng nữa đâu. Hoàng tử Bắc Yến này cùng công chúa Đại Lương vẫn tiếp tục khiêu khích. Trừ những lần bị Thẩm Dịch An đánh bại tại Túy Nguyệt Lâu và Văn Ông Thư Viện, đại cảnh ta trên dưới lại không một ai có thể bác bỏ hai người này. Bệ hạ, chủ yếu là những vấn đề hai người này đưa ra, sách khắp 4.000 năm lịch sử, đều là những nan đề trị quốc, không có kinh nghiệm phong phú và tầm nhìn xa trông rộng, thật khó mà trả lời được. Thẩm Dịch An lại có thể trả lời được. Ngày mai, ta còn muốn đi gặp Thẩm Dịch An, cùng hắn nói chuyện thẳng thắn. Công tử uống đi. Thẩm công tử, bẩm, có người cầu kiến, ngươi không thấy bổn công tử đang bận bịu hay sao? Không gặp. Thẩm công tử, ngay cả ta, ngài cũng không muốn gặp sao? Hóa ra là Tiểu Bình cô nương. Mời ngồi. Tiểu Bình cô nương, đã nhiều ngày không gặp, có phải là nhớ ta rồi chăng? Thẩm công tử quả là nhàn nhã, ngày ngày chỉ biết rượu chảy ca sướng, lại còn có giai nhân tựa tiên tử bầu bạn bên mình, thật khiến người đời ngưỡng mộ thay. Tiểu Bình cô nương, đó mới chính là người tựa tiên tử dáng trần. Lời đánh giá của Thẩm công tử quả thực quá cao rồi. Tiểu Bình cô nương, nàng tìm ta có việc chi chăng? Hôm nay ta tới đây
là muốn cùng chàng thổ lộ thân phận thật. Xin mời nói, ta chính là nữ nhi của Tần gia, thương nhân muối vùng Giang Nam. Các thương gia muối Giang Nam có thế lực rất lớn trong triều, chẳng trách Tiểu Bình cô nương lại có khí chất hơn người. Đó đều là chuyện xưa rồi. 1 năm trước, phụ thân ta đột ngột qua đời, 3 vị huynh trưởng của ta và 2 đệ đệ vì tranh giành gia sản mà ám sát, hạ độc, hãm hại lẫn nhau. Cơ nghiệp trăm năm của Tần gia ta suýt chút nữa đã bị hủy hoại. Về sau vẫn là thân nhi nữ này gánh vác trọng trách. Thẩm công tử, hãy nói cho ta hay, đường đời sau này nên bước tiếp ra sao? Tiểu Bình cô nương, nàng biết rõ Thẩm Dịch An ta vốn là kẻ bất học vô thuật, một tên công tử bột chẳng chút hữu dụng, ta thật không cách nào giúp nàng. Đến nước này rồi, chàng chớ nên giấu giếm chi nữa. Túy Nguyệt lâu, 2 kế sách tại Văn Ông thư viện kia chính là do ngươi bày ra. Ngươi còn biết đúc bảo đao. Tiểu Bình cô nương, nàng thật biết nói đùa. Nếu nói về chuyện phong hoa tuyết nguyệt, ta quả thực là bậc thầy. Còn nếu nói về mưu lược, ta thực sự không tài nào đảm đương. Đây là lệnh bài của bệ hạ, chỉ có một chiếc duy nhất. Ngươi cứ an tâm. Rốt cuộc ngươi là kẻ nào? Nữ nhi nhà họ Tần cũng là người được bệ hạ tin cẩn nhất. Vậy trước mặt bệ hạ, nàng có nói được lời nào chăng? Đêm nay ta tới đây có 3 câu đố cần Thẩm công tử giải đáp. Nếu Thẩm công tử đáp được, ta sẽ bẩm báo với bệ hạ rằng Thẩm công tử là người hữu dụng. Nếu không thể thì coi như đêm nay ta chưa từng tới đây. Xin hãy ra đề. Vấn đề thứ nhất, Tần gia khởi nghiệp từ nghề muối. Ngày nay, muối quan giá cao chất kém, muối lậu tràn lan. Nếu muốn chấn hưng nghiệp muối nên cải cách ra sao? Việc này ta từng hỏi qua nhiều vị chứng phòng tiên sinh nhưng đều không có kế sách hay. Rất đơn giản, chuyển thành xưởng muối vẫn do triều đình nắm giữ. Việc vận chuyển và tiêu thụ giao cho thương nhân được cấp phép. Thương nhân dựa vào diêm dẫn đến diêm trường lấy hàng, sau đó thiết lập bình chuẩn diêm kho, đảm bảo giá muối ổn định, trừng phạt nặng kẻ buôn lậu, cải cách ngành muối. Mà nội các đang bàn luận, một đám lão thần và mưu sĩ trong nội các đã tranh cãi mấy ngày vẫn chưa đưa ra được phương lược cụ thể, mà ngươi chỉ trong 2 câu nói lại có thể nói rõ ràng mọi điều. Vậy nếu hào cường địa phương câu kết với quan lại, làm sao ngăn cản được? Vậy thì dùng phép liên đới tố giác, khuyến khích bách tính tố cáo buôn lậu. Sau khi điều tra xác thực, kẻ buôn lậu sẽ bị tịch thu 1/2 tài sản, trong đó 3/10 sẽ thưởng cho người tố giác. Dưới trọng thưởng, những kẻ thù của hào cường, gia nhân, thậm chí là người nhà của chúng đều sẽ trở thành tai mắt. Chiêu này tuy hiểm ác, song khả thi. Vấn đề thứ hai, sản nghiệp Tần gia trải khắp 13 châu, các trưởng quầy các châu lừa trên gạt dưới, sổ sách hỗn loạn, khó bề kiểm soát. Nếu muốn chỉnh đốn, nên làm thế nào? Điều đó cũng dễ thôi, chỉ cần bí mật điều tra và giám sát. Phương pháp tứ bất lưỡng trực là hiệu quả nhất. Đốc tra ám phỏng là gì? Lại còn tứ bất lưỡng trực nữa. Nói nhanh quá, ta lỡ lời rồi. Kỳ thực chính là thiết lập tam chướng khảo thành pháp. Tam chướng khảo thành pháp là gì? Chính là các trưởng quỹ tại địa phương mỗi tháng lập 3 bản sổ sách giống hệt nhau. Một bản tự giữ, một bản gửi về tổng hiệu, một bản trực tiếp gửi về đông gia để lưu hồ sơ. Số liệu của 3 bản phải hoàn toàn giống nhau, nếu có sai khác nghiêm trị không dung thứ. Kế sách thật tinh diệu, kế đó là khảo thành. Chủ nhân thường sai tâm phúc, đột ngột tuần tra, không báo trước, thẳng đến hiện trường để kiểm tra kho dự trữ và sổ sách. Nếu dùng phương pháp này để chỉnh đốn quan lại địa phương, những kẻ ngoài mặt tuân lệnh trong lòng bất phục, há dám lừa dối triều đình nữa. Đầu óc ngươi sao lại nghĩ ra được vậy? Thật tựa hồ yêu nghiệt. Thẩm công tử, ta kính công tử một chén. Thẩm công tử, công tử nói xem, cơ nghiệp của Tần gia lớn lao nhường ấy, cớ sao cuối cùng lại để một nữ tử phải gánh vác tất thảy? Năng lực càng lớn, trọng trách cũng càng nặng nề. Lời này Tiểu Bình cô nương hẳn là thích nghe. Thứ canh gà độc của thời nay. Vậy thì ta sẽ cho ngươi thấy thứ canh gà độc từ thời nay. Ngươi có chịu nổi chăng? Năng lực càng lớn, trách nhiệm ắt càng cao. Ngươi đang ca ngợi ta ư? Ngươi hãy nói lại lần nữa xem. Hay lắm, xem ra đã uống canh gà đến say rồi. Được thôi, để ngươi uống cho no say. Bắt đầu chế độ minh sư. Tiểu Bình cô nương, nàng xem, nhân sinh này tựa như chén rượu này vậy. Nguyện nghe tiếp. Có kẻ chỉ uống được một chén, có kẻ lại uống được cả hồ. Nhưng những kẻ uống được cả hồ kia thường phải thay những kẻ
chỉ uống được một chén, mà đỡ rượu. Thật có lý. Làn da này thật mịn màng thay. Tiểu Bình cô nương, nàng xem này, trên đời này, làm ba hạng người. Là ba hạng người nào? Hạng người thứ nhất, biết rõ bản thân bất tài, liền thẳng thắn thừa nhận, nhường bước cho kẻ khác. Hạng người này, ít nhất cũng không phải kẻ xấu, có lý lắm. Hoàng thúc chính là hạng người đó, đã lui về vương phủ dưỡng lão rồi. Còn hạng người thứ hai, rõ ràng biết bản thân mình chẳng thể làm nổi, cố chấp gượng ép, rốt cuộc làm hỏng đại sự. Kẻ như vậy đáng ghét nhất. Phải, trong triều không ít lão thần đều là hạng người này, cậy mình thân phận quyết sách sai lầm. Còn hạng người thứ ba, biết rõ mình làm được, dẫu gian nan cũng phải gánh vác. Bởi lẽ nếu nàng không đứng ra, kẻ bất tài mà lên nắm quyền, ắt sẽ làm hỏng tất thảy. Vậy ta thuộc loại nào? Lạ thay, trẫm vốn sắt đá, từ khi nào lại bận tâm ý kiến của Thẩm Dịch An. Tiểu Bình cô nương, nàng chính là loại người thứ ba, lại còn là loại quý giá nhất. Dẫu rõ ràng có thể chọn con đường an nhàn, lại cố tình chọn lấy con đường gian nan nhất. Quỷ thần ơi, hắn chỉ là một thứ tử. Trẫm nghe lời hắn nói, sao lại vui mừng đến vậy? Thật kỳ lạ. Rõ ràng biết ngươi đang định hót, nhưng sao lại thấy lạ lùng, đến nỗi không hề chán ghét chút nào. Tiểu Bình cô nương, đây không phải nịnh hót, mà là lời từ đáy lòng. Ta có 3 lời muốn ban cho nàng. Đáng ghét, trẫm lại mong chờ 3 lời của hắn. 3 lời nào? Lời thứ nhất, muốn đội vương miện, ắt phải gánh trọng trách. Nàng đã muốn làm người đứng đầu Tần gia, thì phải chịu đựng những khổ ải của người đứng đầu. Muốn đội vương miện, ắt phải gánh trọng trách. Lời này quả là thấu đến lòng trẫm, ghi tạc trong tâm. Câu thứ hai đây, những đắng cay khổ ải nàng nếm trải, đều là đang tôi luyện cho tương lai sau này. Đến ngày ngoảnh đầu nhìn lại, những gian truân chẳng thể quật ngã nàng, chỉ khiến nàng thêm phần kiên cường. Lời nói chí lý. Cô nương này thật ưa chuộng những lời lẽ khích lệ lòng người. Còn câu thứ ba thì sao? Câu thứ ba đây, thế gian vốn dĩ chẳng có đường, người đi mãi ắt thành đường, ắt sẽ thành đường. Tiểu Bình cô nương, đường là do tự mình bước ra, đường nam nhân đi là đường, cớ gì đường nữ nhân đi lại chẳng phải đường? Phải. Tiểu Bình cô nương, đừng dùng thước đo của người khác để đo lường con đường của mình. Đời người của nàng, chỉ khi chính nàng tự nói ra mới tính. Thẩm công tử học thức tiên bác, tại hạ bái phục. Xin kính huynh một chén. À không, là hai ta cùng nhau kính cạn ngày mai. Hay cho câu cùng nhau kính cạn ngày mai. Cạn chén. Thẩm công tử, những điều này ngài học được từ đâu? Thực nghe, thực nhìn, thực cảm nhận. Tiểu Bình cô nương, nàng hãy ghi nhớ, nữ nhân cũng có thể gánh vác nửa bầu trời. Chẳng sai, nữ nhân có thể gánh vác nửa bầu trời. Trẫm là thiên tử, trẫm chính là trời, vậy mà còn gánh thêm nửa bầu trời nữa, chẳng phải là gánh một bầu trời rưỡi sao? Thẩm Dịch An, trẫm quyết bảo hộ chàng. Cùng lắm thì trẫm san bằng phong địa của 7 vị phiên vương kia. Khẽ tiếng thôi,
Thẩm Dịch An đang say giấc, bệ hạ vậy mà lại quan tâm đến Thẩm Dịch An, chủ tử từ khi nào lại để tâm đến một nam tử như vậy? Bệ hạ, đã đến lúc hồi cung. Hãy lấy đại xưởng của trẫm tới đây. Chu Nguyệt, ngươi nói xem, liệu Thẩm Dịch An kia có biết chân tình với ai chăng? Nô tỳ không rõ, chỉ biết rằng hắn là kẻ háo sắc, phường đê tiện. Đáng ghét. Chỉ mải nghe hắn thốt ra những lời quái gở, mà chẳng hay biết hắn đã buông lời khinh bạc ta từ lúc nào. Đi thôi, hồi cung. Tuân lệnh bệ hạ. Tiểu Bình cô nương, Tiểu Bình cô nương. Nàng cứ thế mà đi sao? Nàng còn chưa nói cho ta hay bệ hạ sẽ có phản ứng ra sao? Liệu có bảo hộ ta chăng? Uổng công ta đã đút cho nàng bao nhiêu chén canh gà. Nàng quả là kẻ bạc tình bạc nghĩa. Liễu Ma, cái kẻ phụ bạc ấy đã đi từ khi nào? Ôi chao, sao thế kia? Thẩm công tử đây là bị cô nương nhà người ta giở trò đồi bại rồi sao? Giở trò đồi bại cái gì chứ? Ngài tự xem đi. Chuyện này thật là trời chu đất diệt, dám cả gan khinh bạc ta. Ta phải báo quan. Kẻ này càng lúc càng thật là thất thố, chẳng những ngày say sưa tại Túy Nguyệt lâu, nay lại còn khoác áo choàng của kỹ nữ về nhà. Ngươi xem trên mặt hắn còn có dấu son, chẳng hay đêm qua đã hoan lạc đến mức nào. Cười cái gì? Đây là áo choàng của kỹ nữ, thương xót ta, đặc biệt khoác cho ta đó. Ngươi thế này thật là vô phép tắc. Đại ca, sớm vậy, đêm qua ta quá chén, thân thể nhiễm hàn. Tiểu Bình cô nương thấy ta đáng thương, liền đem y phục cho ta mượn. Y phục của hạng kỹ nữ mà ngươi cũng dám khoác lên người, lại còn nghênh ngang dạo phố. Đại ca, nàng ấy khác biệt, hạng phong trần, kẻ nào cũng như kẻ nấy. Nghịch tử, ngươi càng ngày càng hồ đồ rồi. Thứ y phục của hạng đàn bà tiện tịch lai lịch bất minh mà cũng dám mang vào phủ. Thanh danh phủ Khánh Vương đã bị ngươi làm ô uế. Phụ vương, vật này cần phải trả lại cho chủ nhân của nó. Lý Phúc, đem thứ dơ bẩn này ra ngoài đốt đi. Dạ vương gia. Phụ vương, đây là vật của người khác, người không thể tự quyết. Mạng của ngươi cũng là của ta, chẳng lẽ ta lại không làm chủ được việc này sao? Vậy nếu ta nói ngay cả mạng sống của ta ngươi cũng không làm chủ được thì sao? Sao? Ngươi hóa thành yêu nghiệt rồi chăng? Nếu ta thực sự là yêu nghiệt thì sao? Bóp chết ngươi còn dễ dàng hơn bóp chết một con kiến. Vậy thì ta rất muốn xem phụ vương sẽ bóp chết ta như thế nào. Nói như vậy là ngươi đã nghe được phong thanh gì rồi? Ngươi cho rằng chiếu chỉ sắc phong của hoàng thượng có thể che chở được ngươi sao? Ngày mai tại Quỳnh Lâm Yến, nếu ngươi dám thốt ra nửa lời, dám làm ra nửa phần nhục nhã, bản vương sẽ đánh gãy chân ngươi. Lý Phúc, đem thứ dơ bẩn đó thiêu rụi đi. Tuân lệnh. Đây chẳng phải là gấm vân cẩm thượng hạng vùng Giang Nam sao? Lại còn thêu chỉ vàng nữa chứ. Kỹ nữ trốn phong trần mà cũng giàu có đến thế sao? Vương gia truyền lệnh phải thiêu hủy. Thiêu đi thật là đáng tiếc. Đồ đạc của thứ tử vô dụng ấy, dẫu hắn có hay biết, cũng chẳng dám đến tìm ta đòi lại. Đợi qua vài ngày nữa, ta sẽ mặc bộ này về thăm nhà mẹ đẻ, cho đám thân thích nghèo hèn kia thấy ta đang sống cảnh vinh hiển nhường nào. Nhưng vương gia, ngươi thực sự tuân lệnh vương gia mà thiêu hủy nó sao? Ngươi ở vương phủ đã hơn 30 năm, không có công lao cũng có khổ lao. Vương gia sẽ chẳng vì một chiếc áo choàng mà trách tội ngươi đâu. Vậy thì được. Ngày mai là yến tiệc Quỳnh Lâm, thanh chỉ ban cho các phủ đệ đã truyền đến cả trưa. Bẩm bệ hạ, các vương phủ cùng phủ đệ đại thần đều đã tiếp chỉ. Khánh Vương đã tiếp chỉ, nhưng sắc mặt có vẻ khó coi. Hắn dĩ nhiên là khó coi rồi. Đúng rồi,
Thẩm Dịch An, hôm nay hắn làm những gì? Thẩm Dịch An buổi sáng hình như ở trong phòng, loay hoay chế tạo đồ chơi. Buổi chiều, hắn cầm chiếc đại xưởng của ngài, đi khắp các tử quán, cửa tiệm, nghe ngóng khắp nơi, nói là muốn tìm người họ Tần, con gái của vị mũi thương, còn lớn tiếng điều chi. Hắn bảo họ Tần kia thật bất nghĩa, ăn xong chùi mép, chẳng nhận người quen, làm hoen ố thanh danh của hắn. Hắn còn nói, hắn muốn báo quan. Tên háo sắc này, rõ ràng là muốn biết trẫm có kiên quyết bảo vệ hắn chăng? Bệ hạ, người đã sa vào lưới tình rồi. Có sao? Còn một việc nữa, bệ hạ. Sáng nay Thẩm công tử mang theo bút tích của ngài hồi phủ, lại bị Khánh Vương công khai xé nát, vứt xuống đất. Đã dẫm đạp mấy lượt. Thẩm Dịch An đã xung đột với hắn. Thẩm Dịch An đâu, có bị thương không? Thẩm Dịch An vô sự, chỉ là Khánh Vương nói, chiếc áo choàng ấy là của loại kỹ nữ. Khánh Vương thật là. Vậy chiếc áo choàng đó đâu? Khánh Vương đã lệnh quản gia đốt đi, nhưng ám vệ báo lại, vợ của quản gia, Thị Vương, đã lén lút cất giấu chiếc áo choàng này, nói là muốn mang về nhà mẹ để khoe khoang. Nàng ta thật biết cách chiếm tiện nghi. Đợi sau khi yến tiệc Quỳnh Lâm kết thúc, trẫm sẽ đích thân đến phủ Khánh Vương đòi lại món đồ đó. Trẫm muốn xem thử Khánh Vương đó có dám ngăn cản trẫm không? Bệ hạ, người vì Thẩm Dịch An mà đối đầu với toàn bộ các phiên vương sao? Thật ra trước đây trẫm vẫn luôn lo lắng vì một kẻ thứ xuất mà đắc tội với cả quần thần phiên vương có đáng chăng? Và lại việc tước bỏ phiên vương chẳng phải chuyện một sớm một chiều. Hiện tại quốc gia an ổn, đắc tội với các phiên vương quả thực có vẻ không đáng. Nhưng có người đã nói với ta rằng dưới gầm trời này vốn không có đường, người đi nhiều rồi sẽ thành đường. Người ấy còn nói với ta rằng muốn đội vương miện ắt phải gánh vác. Thẩm Dịch An, trẫm đã định bảo hộ chàng, các phiên vương kia không thể ngăn cản trẫm, lời trẫm đã phán. Ngoài ra, truyền chỉ của trẫm khi sắp đặt chỗ ngồi tại Quỳnh Lâm Uyển, tại bình phong ngự tiền của trẫm, tức là bên cạnh ngự tọa, hãy thêm một chỗ ngồi cho thân vương. Chỗ ngồi thân vương, bệ hạ, Thẩm Dịch An này có đáng để người làm vậy sao? Người ấy xứng đáng. Yến tiệc Quỳnh Lâm hôm nay khai mạc. Hoàng tử Bắc Yến và công chúa Đại Lương tại yến tiệc Quỳnh Lâm này sẽ cùng các tài tử trẻ tuổi của đại cảnh ta tiến hành so tài văn thao võ lược, kỳ phùng địch thủ. Về mặt văn chương, Hoàng tử Bắc Yến Hoắc Ba Đốn kia thông thạo văn hóa Trung Nguyên. Về mặt võ công, nghe đồn Hoắc Ba Đốn có thể dương cung 10 thạch. Cái gì? 10 thạch? Tân khoa võ trạng nguyên của đại cảnh ta cũng chỉ mới kéo nổi cung 6 thạch mà thôi. Bởi vậy mới nói, những kẻ như chúng ta vốn quen cảnh khuê các, chỉ biết ngâm thơ đối chữ, những công tử bột e là khó lòng địch nổi. Ai bảo không phải chứ? Mấy hôm trước, nếu chẳng nhờ có cao nhân ra tay tại Túy Nguyệt Lâu và Văn Ông Thư Viện thì đại cảnh ta đã mất hết thể diện rồi, chỉ biết đề cao người ngoài. Vạn nhất hôm nay cao nhân cũng ở đây thì sao? Nhưng mà vị cao nhân ấy chỉ tinh thông văn thao, chứ không giỏi võ lược. Khánh Vương gia, đây chẳng phải là vị tài tử phong lưu nhà ngươi sao? Sao lại ngồi đây? Chẳng lẽ vẫn chưa tỉnh ngủ? Thẩm Vương huynh có điều không hay biết, vị Thẩm công tử này đêm qua đã ở Túy Nguyệt Lâu, chẳng hay trên người cô nương nào mà khổ công như vậy, đúng không, Khánh Vương gia? Ta còn nghe nói Thẩm công tử này cùng một vị nữ tử phong trần ở Túy Nguyệt Lâu tương ái, nàng còn tặng cho chàng một chiếc bút lông màu hồng, làm tín vật định tình kia mà. Còn không mau xuống, bổn vương đã dặn con thế nào? Phụ vương, con ở đây phơi nắng một chút thôi. Nắng đẹp thay, ấm áp biết bao, đông tuyết sắp cận kề, phơi mình dưới nắng, dưỡng chút tinh khí. Thẩm công tử quả là biết chọn nơi trốn. Xong, Quỳnh Lâm Yến hôm nay là nơi đọ tài kinh bang tế thế, chứ chẳng phải đọ danh ai biết tìm chỗ để phơi nắng. Khánh Vương vì cớ gì không chuẩn cho y một tờ cáo nghỉ? Bởi Quỳnh Lâm Yến này đối với y chẳng thể sánh bằng Túy Nguyệt Lâu, thật có sức hút. Thẩm Dịch An, ngươi còn dám khiến bổn vương mất mặt nữa? Cỗ xe ngựa này thật tốt, thật khí phái, một lần chở 4 năm cô nương cũng không chật chội. Bổn thế tử ngày mai ắt sẽ mua một cỗ. Còn không mau cút vào trong cho bổn vương. Cút thì cút. Quốc công, ngài nói xem, hôm nay vị cao nhân ấy liệu có xuất hiện chăng? 2 lần ra tay tại Túy Nguyệt Lâu và Văn Ông Thư Viện đều là vào lúc ngàn cân treo sợi tóc. Tiệc Quỳnh Lâm hôm nay liên quan đến thể diện quốc gia.
Nếu người đó thực là bậc trung quân ái quốc, ắt hẳn phải hiện thân văn sách. Thực ra lão phu chẳng lo ngại việc vị cao nhân kia có ra tay hay không, điều lão phu lo lắng chính là Võ tỷ. Phải rồi, lão phu cũng đang lo ngại điều đó. Vừa rồi ta đã trông thấy Hoắc Ba Đốn cung sừng châu đeo sau lưng, cao bằng một người, thật quá đỗi khoa trương. Có thể kéo cung 10 thạch, tầm bắn 200 bước, mà võ trạng nguyên của đại cảnh ta cũng chỉ kéo được cung 6 thạch, tầm bắn 150 bước. Người Bắc Yến dũng mãnh thiện chiến, đại cảnh khó lòng sánh bằng. Chẳng phải đây là nhị công tử Phủ Khánh Vương sao? Hôm nay sao không lưu luyến Túy Nguyệt Lâu, mà lại đến yến tiệc Quỳnh Lâm này? Ngươi là ai vậy? Ngươi không biết giữ lễ nghĩa chăng? Ta và ngươi có quen biết sao mà dám tùy tiện bắt chuyện với ta? Tại hạ là Tân Khoa Trạng Nguyên, Trương Huyền Lễ. Chẳng hề quen biết, tại hạ chỉ biết mỗi Yên Nhi, đệ nhất hoa khôi của Túy Nguyệt Lâu. Trương Trạng Nguyên chớ nên nổi giận, Thẩm Dịch An ta tuy là kẻ bất tài vô học, nhưng cũng muốn được chiêm ngưỡng nơi hội tụ của các bậc trạng nguyên tiền triều, chẳng thể thi đỗ, lẽ nào chẳng thể nương nhờ phúc ấm tổ tông mà vào xem một chút ư? Phải lắm thay. Lời Trần Tiểu Vương ra quả là chí lý, nếu chẳng phải vì thánh chỉ của bệ hạ thì kẻ như Thẩm Dịch An này cả đời cũng đừng hòng đặt chân tới Quỳnh Lâm Yến. Ngươi vốn tinh thông âm luật, chi bằng lát nữa tại yến tiệc hãy gảy một khúc đàn để góp vui xem sao, còn bày đặt làm bộ thanh cao chẳng qua cũng chỉ là thứ phế vật con vợ lẽ. Dẫu chúng ta cũng là thứ xuất, nhưng ít ra cũng có tài học thực thụ. Ngươi thì có tư cách gì mà ngồi cùng mâm với bọn ta? Ta cùng ngươi vốn chẳng hề giao du, cớ sao ngươi lại ôm hận thù sâu sắc đến vậy? Năm ngoái, người huynh đệ thứ của ta, người huynh đệ ta yêu quý nhất, đã bỏ mạng dưới tay phụ vương ngươi, nửa khuôn mặt bị đập nát tan. Năm nay, ngươi cũng sẽ chết trong tay ta. Ngươi cũng sẽ chết trong tay ta. Đổi con mà giết các phiên vương, ta sẽ giúp ngươi giết chết đứa con thứ ấy. Ngươi quả không ngốc. Yên tâm, ta cũng sẽ khiến ngươi chết thảm khốc. Ngươi có dám không? Nói lớn tiếng hơn chút. Ngươi xem ta là kẻ ngốc sao? Đây là bí mật riêng của các phiên vương, không dám nói lớn tiếng. Vậy ngươi còn hung hăng làm gì? Lại đây, ngươi hãy nói lớn tiếng lên, chuyện các phiên vương đổi con mà giết. Ngươi có dám nói lớn tiếng không? Ngươi còn đánh trả sao? Thẩm Dịch An, ngươi chán sống rồi sao? Ngươi mà còn dám thốt ra nửa lời, ta sẽ hô hoán lên rằng các phiên vương đang mưu đồ đổi con mà ăn thịt. Thẩm Dịch An, ngươi đừng có quá quắt. Ngươi đang làm cái gì vậy? Dừng tay. Hôm nay sứ thần ngoại bang đang ở đây, bệ hạ cũng đang ngự giá, vậy mà ngươi dám cả gan động thủ, cẩn thận kẻo bệ hạ khép ngươi vào tội chết. Vừa rồi ta chỉ là đùa giỡn với Trần Lưu mà thôi, nếu không tin, ngươi cứ hỏi hắn xem. Chẳng lẽ ngươi cũng muốn? Ngươi nói chuyện. Các phiên vương đổi con mà ăn thịt đã đến tay bệ hạ rồi sao? Phải, ta chỉ đùa cợt với Thẩm Dịch An thôi. Chỉ là đùa cợt thôi. Xá đệ vô lễ, khiến chư vị chê cười rồi. Thẩm huynh khách khí quá, ai chẳng biết vị nhị đệ này của huynh thật là khác biệt với người thường, hiểu mà. Thẩm công tử ở Túy Nguyệt Lâu, quả là như cá gặp nước, chỉ tiếc tại Quỳnh Lâm Yến này, ngươi lại vấp phải bao trắc trở như ngồi trên đống lửa. Thật là thú vị thay. Cứ cười đi, cứ thỏa sức mà cười đi, chẳng bao lâu nữa, các ngươi sẽ không còn cười nổi đâu. Hoàng thượng giá đáo. Vở kịch hay, sắp sửa khai màn rồi. Tuyên Bắc Yến hoàng tử tiến kiến. Hoắc Ba Đốn, Đại Lương công chúa, Lương Thời Khê, vào điện. Cũng gần đến lúc rồi. Nghe đồn, bệ hạ đăng cơ hơn 1 năm, vẫn chưa từng lộ diện trước công chúng.
Ta cũng chưa từng diện kiến dung nhan bệ hạ, nhưng theo lời phụ thân ta nói, bệ hạ có dung mạo khuynh quốc khuynh thành, sắc nước hương trời. Làm cái bình phong này làm gì, che chắn làm gì chứ? Bản thân ta còn muốn xem thử dung nhan nữ đế rốt cuộc ra sao. Khẽ tiếng thôi. Tiểu Bình cô nương, nàng rốt cuộc đang ở nơi nào? Nghe nói là cận thần của bệ hạ, dịp trọng đại hôm nay hẳn phải có mặt chứ, cho ta một lời xác tín đi. Chẳng biết nữa, thái độ của bệ hạ ra sao, thật khó lường. Đã đến nước này rồi, mà ngươi vẫn còn mải tìm kỹ nữ trốn lầu xanh, thật hết thuốc chữa. Bệ hạ, hôm nay ngoại thần muốn được thỉnh giáo thêm. Bậc tuấn kiệt trẻ tuổi đại cảnh, trước tiên xin bàn về văn sách. Chuẩn tấu, nếu một nước 5 năm được mùa, kho lẫm đầy ắp, mà nước Lân Bang đói kém khắp nơi, dân lưu vong lên đến hàng triệu, nên chăng mở kho cứu tế để tỏ lòng nhân đức, hay là đóng cửa giữ mình, đề phòng dân lưu vong xâm phạm biên cương? Bậc tuấn kiệt trẻ tuổi đại cảnh, ai sẽ đứng ra đối đáp? Câu hỏi này nhìn qua tưởng chừng đơn giản, kỳ thực lưỡng nan. Chính xác, cứu tế e rằng sẽ hao tổn quốc khố, lại rước thêm lưu dân. Không cứu tế, lại e dân đói nước láng giềng sinh biến, trở thành đạo phỉ, quấy nhiễu biên cương. Chư vị có thể thẳng thắn bày tỏ, chớ nên câu nệ, người nào có kiến giải ưu việt sẽ được ban thưởng. Bệ hạ, thần thiền nghĩ nên cứu tế có giới hạn, có thể lập cháo xá ở biên giới, mỗi ngày định xuất phát cháo. Như vậy, vừa có thể hiển dương nhân đức, lại có thể khống chế số lượng lưu dân. Chỉ cần tăng cường binh lính biên phòng, đề phòng bất trắc. Nếu lưu dân thấy có cháo phát, tụ tập không tan, càng lúc càng đông, cuối cùng phá vỡ biên phòng, thì phải làm sao? Điều này, học trò không đáp được. Ngay cả Tân Khoa Văn Trạng Nguyên của đại cảnh cũng không đáp được. Xem ra đại cảnh đã suy tàn rồi. Đến cả Tân Khoa Trạng Nguyên của đại cảnh cũng chẳng đáp nổi. Xem ra đại cảnh đã suy tàn rồi. Biên phòng là trọng yếu, cần phải cứng rắn trục xuất. Nếu vì thế mà làm mâu thuẫn thêm trầm trọng, khiến dân đói nước Lân Bang hợp sức chống đối, thậm chí triều đình nước ấy can thiệp, há chẳng phải sẽ khơi mào chiến sự sao? Ta thấy có thể ban phát lương thực cho Lân Bang để họ tự lo liệu chính sự. Nếu Lân Bang binh hùng tướng mạnh, lòng tham vô đáy, liên tục đòi hỏi lương thực thì sao? Vậy thì đánh, nếu không đánh lại thì sao? Sao có thể như vậy? Ngươi hãy hỏi bệ hạ xem. Hiện giờ quốc khố đại cảnh có dám khai chiến không? Đồ vô tri, không biết thì đừng trả lời, cứ muốn vạch trần sự thật. Đây là đích trưởng tử của Trần Vương, thật chẳng tường tận sự khốc liệt nơi xa trường, tốn kém biết chừng nào. Chẳng lẽ là nói xuông đại cảnh ta nhân tài kiệt xuất, lại chẳng ai có thể hóa giải kế sách vẹn toàn dân sinh, biên phòng này? Lời đáp chẳng ra mèo, chẳng ra chó. Trạng Nguyên Tân Khoa và trưởng tử của Khánh Vương, Thẩm Dịch Thần, cùng với lời đáp của Trần Lưu, một kẻ an phận thủ thường, một kẻ tác phong mạnh mẽ, một kẻ viển vông hão huyền, thật ra đều thiếu kinh nghiệm trị quốc. Bệ hạ, đây rõ ràng là đang dò xét thái độ của nước ta đối với dân lưu vong ở biên giới Bắc Yến. Nếu đáp không khéo, sẽ là sai lầm trong bang giao hai nước. Ta e rằng những thanh niên đại cảnh này khó lòng ứng phó nổi. Ta thấy chưa chắc đã không có người ứng phó được. Vấn đề này liên quan đến biên phòng, lương thực và bang giao hai nước. Thế hệ trẻ quả thực khó mà trả lời. Ngay cả chúng thần trong chốc lát cũng khó đưa ra đối sách vẹn toàn. Chuyện này vốn là nan đề tồn tại từ ngàn xưa, chỉ không biết rằng lời giải đáp của vị cao nhân thần bí kia sẽ ra làm sao đây. Vị cao nhân ấy chẳng biết hôm nay có xuất hiện hay chăng. Câu hỏi này khó trả lời đến thế sao? Một vấn đề đơn giản nhường này mà ai nấy đều đáp lời chật vật đến thế. Ngươi chỉ là kẻ công tử bột thì biết gì chứ? Nếu giỏi thì ngươi lên mà đáp đi. Tiểu Bình cô nương không có ở đây, bệ hạ cũng chưa tỏ rõ thái độ. Ta hãy khoan dung, chờ xem. Trước hết cứ ẩn mình đã. Thánh thượng có ý chỉ ra sao? Việc đó căn hệ gì đến ngươi? Xem ra đề này các tài tử đại cảnh vẫn cần suy ngẫm. Vậy bổn hoàng tử xin hỏi câu thứ hai. Hoàng tử khoan đã. Bệ hạ, thời Khê có một câu hỏi muốn thỉnh giáo các tài tử đại cảnh, đặc biệt là vị kia, người đã hiến kế sách bình chuẩn quân thâu tại Văn Ông Thư Viện. Chuẩn, nếu một quốc gia muốn thi hành phép bình chuẩn quân thâu, nhưng lại bị hào cường địa phương liên kết chống đối, ngầm phá hoại kho lương của triều đình, kích động dân chúng kháng Pháp, thì phải làm sao để phá giải cục diện này? Tiểu cô nương đại lương này thật to gan. Trực tiếp chỉ ra những trở ngại thực tế trong việc thi hành tân chính cắt giảm phiên vương. Ta xem hôm nay ai dám trả lời. Câu hỏi này
Câu này trước đây ta từng nghe Thẩm Dịch An giải đáp, nhưng ngươi nói Trạng Nguyên Tân khoa trương huyền lễ này, hắn có dám trả lời câu hỏi này không? Nếu hắn dám trả lời, thì điều đó chứng tỏ hắn nguyện ý trở thành thanh bảo đao tân chính trong tay bệ hạ. Chẳng dám đáp lời, vậy thì rõ rồi, hắn tất sẽ bị phiên vương mua chuộc. Nếu hắn giải đáp được câu hỏi này, hắn chính là bậc cô thần mà kẻ trẫm đang cần, chính là bậc cô thần. Câu hỏi của công chúa e là càng thêm nan giải. Thời Khê tin rằng vị cao nhân ấy hôm nay nhất định sẽ, bởi người có thể viết ra kế sách kinh bang tế thế như Bình Chuẩn, Quân Thâu ấy mà, tuyệt nhiên chẳng phải hạng người nhút nhát. Thẩm Dịch An này sao vẫn chưa ra tay, hắn còn đợi điều chi? Bệ hạ, liệu có khả năng nào Thẩm Dịch An chẳng phải cao nhân đó chăng? Bằng không, sao hắn vẫn chưa ra tay? Thời Khê có chút thất vọng. Xem ra lớp trẻ đại cảnh chẳng những thiếu tài hoa, mà càng thiếu huyết khí, thậm chí còn chẳng bằng một nữ nhi như ta. Bệ hạ đã phán rằng, ai có thể ứng đối được, thưởng vàng dòng vạn lượng, ban dụng tốt 100 mẫu, tặng phủ đệ 1 tòa. Thẩm Dịch An, chẳng phải ngươi nói đơn giản lắm sao? Vậy ngươi lên mà đáp đi. Bổng lộc hậu hĩnh nhường này, tiền bạc tuy nhiều, nhưng cũng phải giữ được mạng mới hưởng được. Nếu bệ hạ chỉ có chừng ấy thành ý và thái độ, thì ta thà ẩn mình còn hơn. Rốt cuộc ngươi đang nói lời gì vậy? Bệ hạ, hôm nay văn sách Yến Quỳnh Lâm thật khiến người ta thất vọng, mong rằng lát nữa võ thi sẽ khiến ta sáng mắt. Bổn tướng xin được đáp lời ngươi. Lão phu cũng có thể đáp. Trấn Quốc công, họ đang thỉnh giáo những người trẻ tuổi của đại cảnh, các vị không cần nhúng tay vào, thật khiến người ta thất vọng. Xem ra đại cảnh quả nhiên không còn nhân tài. Bệ hạ, xin thứ cho thần nói thẳng, tài tuấn trẻ tuổi của đại cảnh không gánh vác nổi tương lai giang sơn này, chẳng bằng để chúng sớm cút đi về nhà. Lớn mật, trước mặt bệ hạ cũng dám dùng lời lẽ thô tục như vậy. Vấn đề của ngươi rõ ràng là có ý đồ bất chính, khiến người khác làm sao trả lời. Rõ ràng là nội chính của Bắc Yến quốc các ngươi không tự giải quyết được, lại đến đại cảnh ta cầu kinh nghiệm, lại còn vọng tưởng ly gián quan hệ quân thần của đại cảnh ta. Đáng giết, các ngươi mau trả lời đi. Trật tự. Bệ hạ, Thẩm Dịch An kia rốt cuộc đang đợi điều chi? Chẳng phải người đã hứa ban thưởng rồi sao? Hay là hắn không đáp được? Hắn đáp được, chỉ là hắn không muốn đáp. Thật khiến lòng ta nóng như lửa đốt. Để trẫm suy ngẫm. Trẫm hiểu rồi, hắn đang đợi trẫm tỏ rõ thái độ. Kẻ nào có thể giải đáp câu đố của Bắc Yên hoàng tử và Đại Lương công chúa, trẫm ban thưởng vàng dòng vạn lượng, lương điền 100 khoảnh, phủ đệ 1 tòa, lại sắc phong làm giám sát ngự sử đô sát viện. Tuy chỉ là tòng ngũ phẩm, nhưng là tâm phúc của hoàng đế, được dự vào việc cơ mật triều đình. Đã là quan viên triều đình, bọn phiên vương muốn sát hại ta, e rằng cũng phải đắn đo vài phần. Ngươi định làm gì? Tất nhiên là đáp lại thành ý, chỉ bằng ngươi sao? Bệ hạ đây là muốn công khai đối đầu với chúng ta rồi. Hãy an tâm đi. Chuyện của hoàng tử Bắc Yên và công chúa Đại Lương, dẫu là bậc lão luyện mưu sâu, cũng chưa chắc đã giải đáp được, huống hồ là đám hậu sinh này. Chớ hoảng, đừng nên hoảng loạn, chẳng ai có thể trả lời được đâu. Phải vậy, lời ấy quả là thực tâm. Đề bài của hai vị này đều là những nan đề về trị quốc. Ngay cả bản thân ta trong chốc lát cũng chưa tìm ra đối sách vẹn toàn, thực lòng đã thấy lay động. Tiếc thay, thực tình chẳng thể đáp lời. Đề bài của hai vị ấy thật hóc búa, có những vấn đề mấy ngàn năm qua vẫn chưa thể giải đáp. Chẳng hay có vị tài tử trẻ tuổi nào có thể ứng đối chăng? Ấy, tiểu nhân có thể thưa đôi lời chăng? Ấy, tiểu nhân có thể thưa đôi lời chăng? Hắn đang làm gì vậy? Chẳng lẽ hắn muốn đáp những câu hỏi này? Nghịch tử, ngươi định làm gì? Mau ngồi xuống cho ta. Một kẻ ăn chơi trác táng, hắn cũng xứng sao? Nhị đệ chớ có hồ đồ, nơi này không phải chỗ cho ngươi lên tiếng. Thảo dân Thẩm Dịch An, thứ tử phủ Khánh Vương, nguyện vì bệ hạ mà chia sẻ ưu phiền, lập công cho quốc gia. Quả là chưa thấy thỏ chưa thả chim ưng, cuối cùng cũng đợi được rồi. Bệ hạ, hắn đã đứng ra rồi. Thẩm Dịch An, đêm qua tại Túy Nguyệt lâu, ngươi uống đến hồ đồ rồi sao? Thẩm Dịch An, đây là Quỳnh Lâm Yến, chẳng phải trốn Túy Nguyệt lâu say sưa mộng mị của ngươi đâu. Nay hạng công tử bột cũng có thể luận bàn quốc sách rồi sao? Nếu nói về ngón nghề chơi bời ong bướm, Thẩm Dịch An này quả là thông thạo, nhưng luận về trị quốc,
Thôi bỏ đi thôi. Thẩm Dịch An, cút ra ngoài ngay cho ta. Phụ vương, Nhi thần tuy ngày thường ham chơi, dẫu cũng đọc qua vài quyển sách, nay quốc nạn lâm đầu, ngoại bang khiêu khích, hài nhi thân là con dân đại cảnh, lẽ ra phải vì bệ hạ mà phân ưu. Thẩm Dịch An, trẫm chuẩn ngươi đáp. Khuyển tử vô tri, dám đâu? Khánh vương, trẫm nói, chuẩn hắn đáp. Kìa, tiếng này sao nghe quen thuộc quá đỗi, hình như đã từng nghe ở đâu rồi. Thôi kệ đi, cứ trả lời trước đã. Ngươi chính là chấp họa nổi tiếng trốn kinh thành. Thẩm Dịch An, bổn vương từng nghe danh ngươi, là khách quen của Túy Nguyệt lâu. Hôm nay không uống rượu, lại chuyển sang trị quốc ư? Thẩm công tử, trị quốc đâu phải là uống rượu làm thơ, cần phải có tài năng thực sự. Nếu ngươi không trả lời được, việc này làm tổn hại đến thể diện của đại cảnh ta. Chẳng lẽ không thử một phen sao? Ngươi làm sao biết là không được? Được, nếu ngươi đã dám đứng ra, vậy hãy để bổn hoàng tử xem thực tài thực học của ngươi. Bổn hoàng tử có 3 vấn đề, ngươi muốn đáp vấn đề nào trước? Vậy thì cứ theo thứ tự vậy. Làm gì nói cái dân lưu tán hàng triệu, nên trăng cứu tế hay đóng cửa biên ải? Chính xác. Vấn đề này không nên chỉ chọn một trong hai, mà nên thi hành nhiều biện pháp cùng lúc. Nguyện được nghe rõ hơn. Thứ nhất, nên mở kho lương thực có giới hạn, nhưng không đặt trạm phát cháo ở biên giới, mà nên thiết lập điểm cứu trợ trong lãnh thổ nước láng giềng và thương lượng với nước láng giềng. Bản chiếu cấp lương thực, đối phương cử người cai quản, vừa thể hiện lòng nhân đức, lại tránh được việc lưu dân tụ tập nơi biên cảnh của ta. Khánh vương gia, thứ tử này của ngài có vẻ không đơn giản như bề ngoài. Lời hắn nói có lý lẽ, hãy nghe hắn nói hết. Nếu triều đình lân bang hủ bại, tham ô lương thực cứu trợ thì sao? Bởi vậy cần có phương án thứ hai. Dĩ công đại trần, bên ta xuất lương thực, thuê mướn lưu dân tu sửa đường xá cùng các công trình thủy lợi, vừa giải quyết kế sinh nhai cho lưu dân, lại vừa tạo dựng nền tảng vững chắc cho giao thương hai nước mai sau. Đồng thời bên ta phái người giám sát, lương tiền cấp thẳng tới tận nơi để ngăn trừ nạn tham ô. Thẩm Dịch An này quả là kẻ có tài. Diệu thay, ngươi đã nghe rõ chưa? Thẩm Dịch An này là người có tài năng thực thụ. Chỉ bằng 2 điều này đã sánh ngang Tân Khoa Trạng Nguyên. Chẳng lẽ hắn thật sự giả dạng thành chấp họa? Tiếp tục, gia cố biên phòng, nhưng không nên cưỡng ép xua đuổi. Có thể lập doanh trại tạm thời, đăng ký danh sách lưu dân, kiểm dịch, tuyển chọn thanh niên cường tráng tham gia lấy công làm lãi. Người già yếu, phụ nữ, trẻ nhỏ thì cấp phát lương thực cơ bản. Đợi đến khi tai ương ở lân bang thuyên giảm, sẽ giúp họ trở về quê hương. Nếu lưu dân chẳng chịu hồi hương thì sao? Thì đó chính là kế thứ tư, di dân thực biên. Trong số lưu dân, kẻ nào có tay nghề hoặc nguyện khai khẩn đất hoang, có thể cho phép họ định cư tại những vùng biên ải cằn cỗi, cấp cho ruộng đất, lương thực miễn thuế 3 năm. Vừa giải quyết được kế sinh nhai cho lưu dân, lại vừa khai phá được vùng biên cương. Bởi vậy, ta cho rằng đáp án cho bài toán này chẳng phải là chọn một trong hai giữa việc mở kho hay đóng cửa, mà nên là cứu tế có hạn, lấy công thay cứu tế, tăng cường binh khống, di dân trấn biên. 4 kế đồng thi hành, vừa hiển nhân đức, lại củng cố biên phòng, hơn nữa còn có thể hóa nguy cơ thành cơ hội. Hay thay, 4 kế đồng thi hành, chu toàn mọi mặt, vấn nạn ngàn năm các quốc gia chưa giải quyết được, nay đã được ngươi dùng 4 kế sách hóa giải. Hảo tiểu tử, thật có kiến giải. Sao ta lại không nghĩ ra, lại có cách giải quyết như vậy? 4 kế sách này cùng lúc thi hành, quả là diệu kế. Chỉ một vấn đề này thôi đã khiến bọn ta mở rộng tầm mắt. Đây chính là con trai bất tài vô dụng của ngươi ư? Lời đáp này thật chu đáo, lại vô cùng thực tế, có thể giải quyết vẹn toàn chuyện lưu dân nơi biên ải các nước. Chẳng lẽ đây là mưu kế của Thẩm Dịch An ư? Chuyện này sao có thể? Hắn làm sao có thể đối đáp được, mà lại còn đối đáp trôi chảy đến nhường này, lập luận lại mạch lạc, sáng tỏ đến thế. Đây vẫn là kẻ chỉ biết đắm mình trốn Túy Nguyệt lâu, vui chơi chắc táng đó sao? Cớ sao ta lại thấy thế gian này như điên đảo rồi? Ngươi đã thấy chưa? Đây mới chính là Thẩm Dịch An thực sự, thật là khí phách hiên ngang, lời lẽ rành mạch, rõ ràng. Hoàng thượng quả có mắt nhìn người. Hoàng tử Bắc Yên, lời giải đáp cho câu hỏi thứ nhất này, ngài có hài lòng chăng? Thẩm công tử kiến giải thật cao siêu, bản hoàng tử xin được thọ giáo. Vậy Thẩm công tử, xin hãy nghe câu hỏi thứ hai. Nếu một nước muốn thực thi phép bình chuẩn quân thâu mà lại bị hào cường địa phương liên kết chống đối,
ngấm ngầm phá hoại quan kho, xúi dục bách tính kháng lại vương pháp, thì nên phá cục thế này ra sao? Chẳng phải là câu hỏi mà vị cao nhân kia đã từng giải đáp trước Văn Ông thư viện sao? Nếu Thẩm Dịch An mà trả lời được, chính là vị cao nhân thần bí đó. Chẳng lẽ lại là thật sao? Đệ đệ của ngươi đây, có lẽ chính là vị cao nhân ấy, thật khó tin quá. Tiểu Nguyệt, ngươi nói xem, liệu hắn có hồi đáp chăng? Thân không dám chắc. Trẫm có chút bất an trong lòng. Bệ hạ đây là muốn ta phải tỏ thái độ trước mặt bá quan sao? Thẩm công tử mời đáp câu hỏi thứ hai. Pháp lệnh bình chuẩn, quân thâu bị cản trở, nên xử trí thế nào? Câu hỏi này của công chúa thực chất là muốn hỏi Tân Chính làm sao để phá cục. Ngươi đem vấn đề này ra giữa yến tiệc Quỳnh Lâm, rốt cuộc là có tâm tư gì? Ngươi đâu phải đang hỏi về Thương Chính, mà rõ ràng là đang khơi mào mâu thuẫn giữa triều đình và bọn ta. Những phiên vương im lặng để Thẩm Dịch An nói. Có nguyện ý trả lời hay không? Thần một khi đã đáp câu hỏi này, chẳng khác nào đẩy mình vào thế đối đầu với chư hầu khắp thiên hạ. Phải chăng là vậy? Mọi sự đã có trẫm lo, trẫm chỉ hỏi khanh. Có nguyện đáp lời chăng? Thần nguyện đáp. Xin bệ hạ lắng nghe thần tường thuật cặn kẽ. Kế sách phá cục nằm ở chỗ minh ám kết hợp, cương nhu cùng dùng, muốn nghe tường tận. Thứ nhất, phái Khâm Sai đi tuần tra, kẻ nào phá hoại quan kho, kẻ nào xúi dục dân biến, chém đầu tại chỗ, tiên trảm hậu tấu. Thủ đoạn thật tàn độc. Thứ nghiệt tử này, mỗi một đối sách đều là nhắm thẳng vào chúng ta, thật là thâm độc quá đỗi. Thiết lập Tân Chính đốc sát ty, chuyên tra xét những vụ án chống đối Tân Chính, quan lại can dự, tất thảy đều nghiêm trị. Thứ ba, đối với những hào cường tham gia chống đối, sẽ tịch thu một phần gia sản, sung vào quỹ Tân Chính. Thằng nhãi này chẳng cho ta đường sống, tất cả sẽ đánh trúng tử huyệt của chúng ta. Thằng nhãi này thật tàn nhẫn, cứng rắn đến vậy, chẳng sợ khơi dậy phản kháng lớn hơn sao? Bởi vậy mới cần có mặt nhu hòa, trong bóng tối phải chia rẽ, phá hoại. Đối với những hào cường trong số đó, kẻ tâm tính bất định có thể chiêu dụ về phe ta. Nếu trưởng tử không chia gia sản cho chúng ta, vậy thì chúng ta hãy liên kết lại chống đối hắn. Nếu triều đình chấp thuận đề nghị của Thẩm Dịch An, vậy chúng ta có thể nương nhờ triều đình. Ý là vậy sao? Chính là vậy, hợp lý. Kế đến là tranh thủ lòng dân, sẽ tịch thu một phần tài sản của cường hào, dùng để giảm nhẹ thuế má cho dân chúng địa phương, khiến thiên hạ thấy được Tân Chính. Kẻ được lòng dân sẽ được thiên hạ. Những kẻ hào cường kia dù mạnh mẽ, nếu đã mất lòng dân thì cũng chẳng qua là cỏ không dễ. Đây thật sự chỉ là một kẻ công tử bột sao? Làm sao hắn có thể nghĩ ra những đối sách này? Rõ ràng hắn là một kẻ công tử bột mà. Tiểu vương gia họ Thẩm, tiên đệ của ngươi thật quả là thâm tàng bất lộ. Kế sách này khả thi, một khi ban hành tại đất phong của chư hầu, ắt sẽ sinh loạn. Chẳng sai, có loạn ắt sẽ lộ sơ hở. Thẩm Dịch An, ngươi quả là bậc đại tài. Ngươi quả là bậc đại tài. Trẫm thực sự kinh ngạc. Hắn không chỉ am tường trị quốc mà còn thấu hiểu lòng người và thuật quyền mưu. Bệ hạ, thần đã nhìn lầm người rồi. Hắn nào phải kẻ chấp bút tầm thường, mà là bậc kỳ tài kinh bang tế thế. Trẫm biết. Nghe hắn luận bàn, trẫm mới thấy 21 năm qua thật uổng phí một đời. Thẩm công tử quả là bậc đại tài. Thời Khê, tâm phục khẩu phục. Câu hỏi thứ hai này, ngươi không những giải đáp được mà còn chỉ ra được phương lược chung để thi hành mọi Tân Chính. Đa tạ chỉ giáo. Liên tiếp ra 2 đề, liên tiếp giải 2 đề, lại chẳng phải là gượng ép đáp lời, quả là lời giải hoàn mỹ. Bản vương dường như lần đầu mới thực sự hiểu rõ đứa con này. Tuyệt đối không thể nào. Hắn chắc chắn đã biết trước đề bài. Nhất định là vậy. Dẫu cho có biết trước đề bài đi chăng nữa, cũng không thể nào đối đáp được thông tuệ đến thế, thật quá đỗi hoàn mỹ. Tiểu nữ còn một câu hỏi nữa, xin cứ nói. Bài Phú Lầu Túy Nguyệt và 2 sách lược của Văn Ông thư viện đều do ngươi viết ra phải không? Đúng, chính là tại hạ. Quả nhiên là hắn. Đúng vậy, bài Phú Lầu Túy Nguyệt và những mảnh giấy ở Văn Ông thư viện đều do ta viết. Khánh vương gia, xin hãy giải thích. Thứ con thứ nhà ngươi đã ẩn mình bấy lâu nay, cớ sao ngươi lại chẳng mảy may hay biết? Sao ta biết được? Làm sao ta biết được chứ? Chuyện này không thể nào. Tài năng của hắn ra sao, ta há lại không tường tận. Tiểu Nguyệt, nhìn đám phiên vương cùng bách quan phải chịu cảnh bẽ mặt, trẫm trong lòng sảng khoái vô cùng. Bệ hạ, Thẩm Dịch An này tâm cơ quá đỗi thâm sâu. Chẳng hót thì thôi, một khi đã hót là kinh động cả nhân gian. Hắn đó đúng là hạng kẻ trộm hoa hái nguyệt.
Thẩm công tử quả là bậc tài hoa, tại hạ vô cùng ngưỡng mộ. Xong, ta vẫn còn câu hỏi thứ ba, mới chính là thử thách thực sự. Hoàng tử Hoắc Ba Đốn, xin cứ tự nhiên. Nếu ngươi đáp được, e rằng sẽ trở thành mục tiêu công kích của thiên hạ. Thẩm công tử, ngươi hãy suy xét cho kỹ, một khi đã nghe đề thì không còn đường lui nữa. Nếu như trả lời, ngươi đã trở thành thanh bảo đao tân chính trong tay bệ hạ, trực tiếp vung xuống 7 vị phiên vương của đại cảnh. Nếu ngươi không đáp, chính là đắc tội với bệ hạ. Đa tạ công chúa nhắc nhở. Hoắc Ba Đốn hoàng tử, xin hãy ra đề. Được. Vậy ta xin hỏi, nếu một quốc gia muốn thi hành tân chính mà bị cả triều đình phản đối, chính lệnh chẳng thể ra khỏi cửa cung, làm sao đây? Vấn đề mà Hoắc Bá Đôn đưa ra không còn là hỏi kế sách mà là hỏi làm sao để giải quyết thế bế tắc đang hiện hữu trong triều đình đại cảnh. Đúng vậy, quả thực là đang hỏi làm sao để chính lệnh của bệ hạ có thể vượt qua muôn vàn trở ngại từ phiên vương và lão thần. Xem ra, Bắc Yến tuy là quốc gia du mục, nhưng cũng có những nỗi niềm tương tự. Ta nghĩ, Thẩm Dịch An này chẳng dám đáp lời. Xem hắn đối đáp ra sao. Nghịch tử, nếu ngươi dám hé miệng, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi. Khánh Vương gia, nếu hắn dám đáp lời, đêm nay hãy cứ trừ khử hắn đi. Xin hỏi, Thẩm công tử, câu này có dám đáp chăng? Có gì mà chẳng dám. Hãy nghe ta đây, xin hãy từ từ phân trần. Hãy nghe ta, từ từ phân trần. Nếu muốn thi hành tân chính mà bị cả triều đình phản đối, chính lệnh chẳng thể ra khỏi cung thì phải làm sao? Mời Thẩm công tử. Câu hỏi này của Hoắc Ba Đốn hoàng tử chẳng qua chỉ gói gọn trong một câu. Chính lệnh vốn dĩ là tốt, nhưng kẻ thừa hành lại dối trên lừa dưới, khiến việc chẳng thể thực thi. Thẩm công tử nói thật là thẳng thắn, dẫu là bách tính không thông kinh sử cũng có thể hiểu tường tận. Xong, nên giải quyết ra sao? Kỳ thực, đáp án cho vấn đề này đã nằm ngay trong hai câu hỏi vừa rồi. Xin hãy phân trần. Tạ tướng, câu hỏi thứ nhất vừa rồi, cần xin đáp. Kế sách đối phó nạn đói nước Lân Bang cốt lõi nằm ở chỗ dùng công thay trần, phân hóa dã rời, đặng thu phục lòng dân. Còn câu hỏi thứ hai, cần xin đáp. Kế sách ngăn trở phép bình chuẩn, quân thâu cốt lõi nằm ở chỗ minh ám kết hợp, vừa nhu vừa cương, bồi dưỡng nhân tài. Chính lệnh chẳng ra khỏi cửa cung, gốc rễ chẳng phải tại bản thân chính lệnh, mà tại kẻ thi hành. Chính sách tổn hại đến lợi ích của họ, nên họ chẳng muốn thi hành. Nghịch tử, nhìn bản vương làm gì? Bản vương khi nào chẳng thi hành tân chính, phụ vương ta nào có trách người, cớ sao người lại khẩn trương đến thế? Nghịch tử, Khánh Vương. Về tân chính phân phong, thân tự có đôi lời tâm huyết muốn tỏ cùng bệ hạ. Hay lắm. Vậy hãy để ta nghe xem kẻ ẩn mình bấy lâu nay mang trong mình đại tài như ngươi, rốt cuộc có cao kiến gì? Thẩm đại công tử, ngươi hãy suy tính cho kỹ câu trả lời, nếu đối đáp không thỏa đáng, e là cái đầu trên cổ ngươi khó lòng giữ vững. Tân chính chẳng cần vội vàng thi hành toàn diện, có thể chọn một châu một huyện làm nơi thí điểm. Thí điểm là thế nào? Ví như chọn một vị phiên vương biết lẽ phải, tại đất phong của người thi hành trước Hoàng Ân phân phong chiếu, cùng các tân chính như Bình Chuẩn, Quân Thâu, để thiên hạ thấy rõ lợi ích của tân chính. Lấy vị phiên vương ấy làm tấm gương. Tương kế của ngươi e là không ổn. Ai lại muốn làm kẻ đứng mũi chịu sào cơ chứ? Kế này không ổn. Các phiên vương cát cứ một phương, nếu họ chịu đem đất phong ra làm nơi thí điểm thì đã chẳng chống đối tân chính. Vì muốn chống lại tân chính, các phiên vương đã dùng đủ mọi thủ đoạn, lẽ nào lại chịu làm nơi thí điểm? Khánh Vương gia, ta cứ ngỡ con trai ông có cao kiến gì chứ? Chúng ta là một khối đồng tâm, vinh cùng hưởng, nhục cùng chia. Chỉ là đứa con thứ, suy nghĩ quá đỗi nông cạn rồi. Dẫu sao, bảy chúng ta cũng là châu chấu buộc chung một sợi dây. Hắn kiến thức nông cạn, quá đỗi chủ quan. Các phiên vương sẽ chẳng ưng thuận đâu. Đến việc chia gia tài cho con còn chẳng muốn. Làm sao có thể để ngài nhúng tay vào nội chính phiên địa của họ? Chớ vội, hãy nghe thêm. Hắn chỉ là thứ tử, tự nhiên không thấu hiểu rằng các phiên vương là một thể thống nhất. Đúng vậy, chỉ có những đích trưởng tử như chúng ta mới hay cách thức trị vì phiên trấn. Thẩm công tử, kế sách này e là không ổn. Nếu đây là câu trả lời của ngài thì tại hạ thật có chút thất vọng. Chẳng có phiên vương nào lại đem đất phong của mình ra làm nơi thí điểm cả. Ai bảo kế sách này không ổn? Ta đã dám nói ra, tất nắm chắc 10 phần thắng lợi. Ta đã dám nói ra, tất nắm chắc 10 phần thắng lợi. Thẩm công tử, xin hãy nói rõ, bệ hạ có thể tìm một phiên vương
ngầm hứa rằng nếu phiên vương ấy hết lòng hợp tác, con cháu trong gia tộc sẽ được ưu tiên vào triều làm quan, lãnh địa của họ sẽ có đặc quyền. Đây là kế ly gián, chia rẽ, khiến nội bộ các phiên vương trước hết phải rối loạn, không còn là một khối vững chắc nữa. Thật nực cười. Ngươi tưởng rằng có thể ly gián được chúng ta sao? Đúng vậy, chúng ta ai nấy tự trị, thật thoải mái thay. Những đặc quyền cùng sự châm biếm của triều đình, chúng ta nào có để mắt tới. Còn việc nhập triều làm quan chẳng thể nào hấp dẫn chúng ta được. Nếu là thế gia bình thường, ắt hẳn sẽ động lòng. Nhưng các phiên vương e rằng lại khác. Ngươi nói không sai, nhưng tại sao chúng ta không thể chọn một phiên vương mới để thử nghiệm? Tiểu tử này hồ đồ rồi sao? Hoàng thượng sắp sửa cắt giảm phiên vương rồi, làm sao có thể xuất hiện vị phiên vương thứ 8? Đúng vậy, đại cảnh ta chỉ có 7 vị phiên vương, không có vị thứ 8. Dù có đi chăng nữa, cũng đã sớm bị chúng ta tiêu diệt rồi. Theo thiền ý của ta, đại cảnh chỉ có 7 vị phiên vương thứ 8 từ đâu mà có? Thẩm công tử, đại cảnh không thể nào có vị phiên vương thứ 8. Chư vị đều đã quên rồi sao? Chỉ còn 20 ngày nữa thôi, ta sắp tròn đôi mươi rồi. Đến lúc đó, ta có thể tách hộ phân ra. Khánh vương phiên địa, tổng cộng 36 thành. Ta có thể phân chia 12 thành. Ta chính là phiên vương thứ 8. Ta nguyện dâng ra phong địa của mình để làm nơi thí điểm. Thẩm Dịch An, nhắc đến mẫu thân ta làm gì? Muốn xuống suối vàng tìm bà ấy sao? Khá lắm. Hóa ra ngươi đã bày sẵn kế đợi chúng ta. Thú vị. Thật là quá đỗi thú vị. Ta sao lại muốn cười đến vậy? Tiểu Nguyệt, khiến trẫm cười đến chết mất. Ngươi xem sắc mặt của các phiên vương kia kìa. Thẩm Dịch An này đầu óc thật linh hoạt. Trước đó đã bày ra bao nhiêu lớp lang, thì ra là đợi chúng ta ở đây. Ngươi nói hắn vô lại ư? Nhưng trong lời nói của hắn đều là căn cứ theo luật lệ đại cảnh. Người này thật sự rất đỗi thú vị. Người hình như đã động lòng rồi. Thẩm công tử, tư duy của ngài chúng ta thật khó theo kịp. Thẩm công tử, tại hạ thật sự bội phục ngài. Bởi vậy, sau khi thành công nhậm phong, nguyện ý dâng hiến 12 thành đất phong làm nơi thí điểm Tân Chính, quảng bá Tân Chính để dân chúng thiên hạ thấy được điều hay của Tân Chính. Nguyện ý làm tấm gương này. Trước đây ta nào hay, hắn lại vô sỉ đến vậy, thật đáng ghét. Thẩm công tử, ngươi vòng vo một hồi, lại tự cho mình là đao phủ của Tân Chính sao? Chư vị đừng nóng vội, ta còn một kế sách vững chắc hơn. Sau khi thí điểm thuận lợi, sẽ lập lò mới, bồi dưỡng nhân tài mới, củng cố sức mạnh triều đình. Thẩm công tử mau nói, tại khu vực thí điểm, thiết lập Tân Chính học đường, phàm là con dân đại cảnh ta đều có thể tham gia kỳ thi đặc khoa, sau khi tốt nghiệp trực tiếp bổ nhiệm đến các vùng thí điểm Tân Chính nhậm chức. Đồng thời tiến hành khảo hạch hàng năm đối với quan lại địa phương. Phàm là người không tích cực thúc đẩy Tân Chính trong 3 năm không được thăng chức. Phàm là người tích cực thúc đẩy và đạt được hiệu quả rõ rệt sẽ được phá cách thăng chức. Nếu vậy, chẳng đầy 5 năm, triều đình cùng địa phương thảy đều sẽ quy phục dưới tay bệ hạ. Quan lại triều đình khi đến phiên trấn ta nhậm chức, ắt sẽ trở thành người của chúng ta. Thẩm Dịch An, kẻ đó dám lay chuyển gốc rễ của ta, không màng xuất thân, chỉ trọng dụng hiền tài. Hắn muốn dùng cả hạng thứ xuất, chia rẽ con cháu chư hầu ta, hay cho một kế lập lò mới. Kế này có thể giải nỗi lo thiếu người của trẫm. Đám con thứ của chư hầu kia e là chẳng thể ngồi yên được nữa, đều lũ lực quy thuận triều đình rồi. Đó chính là chỗ cao minh của Thẩm Dịch An. Hắn đang vì bản thân, cũng là vì tất thảy thứ tử, mà trải sẵn một con đường sống. Tân Chính khai giảng, thứ tử cũng được phép nhập học. Nếu quả thực như vậy, xem ra cũng là một lối thoát thân đấy. Kế sách của tiểu tử này đã hiệu nghiệm rồi, thật hợp ý ta. Dám vung đao Tân Chính chém thẳng vào phụ thân mình cơ đấy. Hảo, đã thấy rõ chưa? Chư vị thứ tử đều đã không yên. Thẩm công tử, ta có điều muốn hỏi, thứ tử nên phòng bị ám sát như thế nào? Đích trưởng tử chỉ có một, các ngươi sao không liên kết cùng các huynh đệ khác mà sát hại đích trưởng tử? Đích trưởng tử vừa chết, rồi các ngươi, những thứ tử này hãy cùng ngồi lại, từ từ bàn bạc, phân chia gia sản, chẳng phải sao?
thong thả mà bàn chuyện phân ra thôi. Thẩm Dịch An này, thủ đoạn thật cao minh. Ngẫm lại mà xem, Thẩm Dịch An quả là phong thái bất phàm. Lấy thân làm mồi, vừa để tỏ lòng chung với bệ hạ, lại vừa tìm được trốn dung thân. Kế sách của Thẩm công tử thật là một mũi tên trúng ba đích. Đây là dương mưu, thật khó lòng hóa giải. Trừ phi Khánh Vương dám kháng chỉ. Khánh Vương phủ sở hữu 8 vạn binh mã, thực lực hùng mạnh. Nhưng Tạ tướng, ngài quên rồi sao, lão phu có 30 vạn đại quân. Hắn chỉ cần dám nói một chữ không, ta lập tức dùng vũ lực trấn áp. Hay cho ngươi, Thẩm Dịch An, để giữ lấy mạng sống, ngươi quả là một kẻ vô lại. Bệ hạ, hắn ta đã tính toán cả mọi người vào đó, dùng Tân Chính thí điểm để đổi lấy sự che chở của bệ hạ, khiến bệ hạ chẳng thể không che chở hắn, để hắn bình an về đất phong. Chẳng những là chẳng thể không che chở, hắn đây là đang nhắn nhủ với trẫm, chỉ cần Tân Chính được thi hành, hắn nguyện làm kẻ tiên phong làm gương. Song hắn làm thế này sẽ bị chư phiên vương thù ghét, cũng sẽ bị đám cựu thần trong triều chán ghét không ưa. Cô thần tốt lắm, trẫm chính là ưa kẻ cô thần, cũng chỉ có cô thần mới làm được việc như thế này. Nghịch tử, dám đem đất phong của bổn vương đổi lấy đường sống cho mình. Khánh Vương gia lần này phiền toái rồi, hắn công khai đề nghị lấy đất phong của mình làm thí điểm. Bệ hạ sẽ hết lòng bảo hộ hắn bình an về đất phong. Chúng ta nếu ngăn cản, tức là công nhiên kháng chỉ, e rằng bệ hạ khi ấy sẽ bất chấp an nguy triều đình, trực tiếp dùng vũ lực trấn áp chúng ta. Tiểu tử này thật tàn nhẫn, vì muốn giữ mạng, chẳng tiếc gì mà đem phụ thân cùng chư vị phiên vương ra nướng trên lửa, bất chấp mọi giá phải chu diệt Thẩm Dịch An. Thẩm Dịch An này dường như đã mở ra một con đường sống cho bọn thứ tử chúng ta vậy. Ta sẽ về nhà tìm phụ vương ngay, nói ta muốn phong địa. Chúng ta cũng có thể đường đường chính chính đòi phong địa rồi yêu cầu về phiên. Hắn ta lại lấy phong địa của mình. Không, hắn lấy đất phong của Khánh Vương để đổi lấy cơ hội sống cho chính mình. Điều cốt yếu là hắn đã xúi giục đám con thứ liên kết lại với nhau để đối phó với đích trưởng tử. Chiêu này thật quá đỗi tàn độc. Mấy huynh đệ thứ xuất của ta, ánh mắt họ nhìn ta đã chẳng còn như trước nữa rồi. Thẩm công tử, việc thí điểm Tân Chính đồng nghĩa với việc ngài sẽ trở thành đích nhắm của thiên hạ. Mọi thế lực phản đối Tân Chính đều sẽ dòm ngó điện hạ. Hoàng tử Hoắc Ba Đốn đã là tấm gương thì phải có dũng khí dám làm người tiên phong. Thần đã dám đề xuất thì sớm đã chuẩn bị tinh thần xả thân. Vì Tân Chính, Tần dù có bỏ mình cũng không hối tiếc, chỉ mong có thể vì bệ hạ mà gánh vác. Người gì mà trơ trẽn vậy, trước đây ta sao không phát hiện, thằng nhóc này lại vô liêm sỉ đến thế. Vì cầu sinh, quả là chuyện gì cũng dám làm. Thần tin rằng bệ hạ ắt sẽ không để trung thần phải lạnh lòng. Cột mốc của Tân Chính đã đổ, chỉ cần bệ hạ ủng hộ, Tần chẳng hề sợ hãi. Trẫm rất lấy làm vui mừng. Hoàng tử Bắc Yến, công chúa Đại Lương, đại cảnh ta nhân tài kiệt xuất, còn phục không? Thẩm công tử tài hoa hơn người, tại hạ bái phục. Song Quỳnh Lâm Yến này vẫn còn phần thi võ nghệ. Thẩm công tử vốn là bậc thư sinh trói gà không chặt, thi võ nghệ e là chẳng phải sở trường của ngài. Điều đó chưa chắc đâu, thử xem sao đã. Bệ hạ, hộ vệ nước Đại Lương vừa dương cung 9 thạch, tầm bắn được 120 bước. Hoàng tử Bắc Yến là Hoắc Ba Đốn, dương cung 10 thạch, tầm bắn được 150 bước. Võ Trạng Nguyên của đại cảnh ta đâu rồi? Thành tích ra sao? Võ Trạng Nguyên vừa kéo được cung 8 thạch, bắn xa 90 bước. Võ Trạng Nguyên đại cảnh chẳng qua cũng chỉ có vậy. Mặt tướng hổ thẹn. Bệ hạ, 8 vị con trai võ tướng, 12 tinh nhuệ trong quân, người giỏi nhất cũng chỉ kéo được cung 7 thạch, bắn xa 85 bước. Xem ra cuộc tỉ thí tại yến tiệc Quỳnh Lâm này, Bắc Yến ta đã thắng rồi. Đại cảnh bệ hạ, quân bị của Bắc Yến ngài thấy thế nào? Xem ra đại cảnh quả là văn cường võ nhược, đạo trị quốc cần văn võ song toàn, không thể thiếu một. Quân bị của đại cảnh ta thật sự lạc hậu đến vậy sao? Bắc Yến lấy cưỡi ngựa bắn cung lập quốc, cung lực quả nhiên hơn đại cảnh ta một bậc. Chẳng lẽ đại cảnh ta thật sự không có ai có thể kéo được cung 10 thạch sao? Bệ hạ, kẻ có thể dương cung 10 thạch vạn người khó tìm được một. Chẳng sai. Bệ hạ, kẻ có thể dương cung 10 thạch đều là người có thiên phú dị bẩm. Trong quân ta, kẻ dương được cung 9 thạch không dưới 100 người, còn cung 8 thạch không dưới 300 người. Đừng vội, ta còn chưa thi thố. Ta còn chưa thi thố mà. Thẩm công tử, ngài muốn so tài bắn cung sao? Chính là vậy.
Thẩm công tử vốn là bậc kỳ tài trị quốc, nhưng về việc cung mã kỵ xạ này, e rằng ngài khó lòng đảm đương nổi. Thẩm Dịch An, tên tiểu tử nhà ngươi có phải đã hồ đồ mất rồi không? Thân hình mảnh khảnh kia, ta chỉ cần một quyền là đủ lấy mạng, vậy mà còn đòi so tài bắn cung với người ta, thật không biết tự lượng sức mình. Ngươi thực sự tưởng rằng bản thân là bậc văn võ song toàn hay sao? Thẩm Dịch An, chớ nên cậy mạnh. Bệ hạ, xin hãy tin ta. Thẩm công tử, cung này của ngươi chưa đầy 1 trượng, e là uy lực chẳng đáng là bao, liệu có bắn nổi 10 bước chân? Thứ này trông chẳng khác nào đồ chơi của trẻ nhỏ vậy. Hồ đồ, thế này thì so đo làm chi, lại đem cung đồ chơi trẻ con ra đối chọi với cự cung Bắc Yến sao, há chẳng phải trò cười sao? Thẩm công tử, chớ tự rước nhục vào thân, đừng khinh thường cây cung này của ta, đây chính là cung ta đã tốn 2 ngày mới chế tác thành. Cây cung sừng châu khổng lồ này của ta đã tốn 49 ngày mới rèn đúc xong, ngươi lại dùng cây cung chỉ tốn 2 ngày để chế tác mà so tài với ta, ngươi đây là đang sỉ nhục ta. Chính xác, ta đây đang sỉ nhục ngươi đó. Ngươi thật ngông cuồng. Được, ta muốn xem ngươi sẽ dùng cung này sỉ nhục ta ra sao. Mục tiêu kia cách bao xa? Thẩm công tử, mục tiêu kia cách 250 bước. Được, cứ bắn vào đó. Thẩm công tử, ta xin nhắc nhở ngài, bia ngắm kia là dành cho cung 12 thạch, ở tầm xa nhất, chỉ là vật trang trí thôi, chưa từng có ai bắn chúng ở khoảng cách 250 bước. Thần xạ thủ đệ nhất Bắc Yến của ta dùng cung 12 thạch, thuận gió cũng chỉ có thể miễn cưỡng bắn tới 230 bước. Cung đồ chơi của người ta đã nói rồi, ta sẽ nhắm vào vật đó. Thằng nhãi này thật ngông cuồng, chẳng qua là giả điên giả khờ mà thôi. Bệ hạ, có cần thần lên ngăn cản, không để hắn làm càn hay không? Chớ vội, hãy xem thêm chút nữa. Nếu ngươi thực sự bắn tới được 250 bước, dẫu cho có trượt bia, bản vương cũng thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, không phải là bắn tới, mà là bắn trúng. Bệ hạ, bệ hạ, trúng rồi, mũi tên của thẩm đại nhân đã trúng hồng tâm bia cách 250 bước, sâu 3 tấc. Tông, không thể nào, bệ hạ, thật sự đã trúng rồi, mũi tên này thật thần diệu. Bệ hạ, đây chính là 250 bước đó, một cây cung nhỏ bé dường này đã hoàn thành rồi ư? Thẩm Dịch An này rốt cuộc còn muốn ban cho ta bao nhiêu bất ngờ nữa đây? Bệ hạ, Thẩm Dịch An này thật quá đỗi thần kỳ, thần có chút không kìm được, muốn đem lòng ái mộ hắn rồi. Nếu đã vậy ta sẽ gả ngươi cho hắn. Hoàng tử, còn cần phải so tài nữa sao? Cây cung này của ngươi tên là gì? Phản khúc phức hợp cung. Thẩm Dịch An, có thể chăng cho lão phu xem qua chăng? Thật kỳ lạ thay, kéo cung chẳng tốn chút sức lực, vậy mà tầm bắn lại xa đến thế. Hơn nữa, uy lực lại mạnh mẽ nhiều này. Cây cung này, lực kéo chỉ 3 thạch, nhưng tầm bắn sánh ngang cung 12 thạch, nhờ vào kết cấu cơ học tinh vi. Chẳng lẽ vật này chỉ trong 2 ngày mà thành? Nói cho đúng ra, chỉ mất 1 ngày rưỡi. Nếu như người của công bộ hợp tác, nguyên liệu đầy đủ, một người mỗi ngày có thể chế tạo 3 cây. Nếu biên quân đại cảnh ta, vạn người đều trang bị loại cung này, thì kỵ binh Bắc Yến chưa kịp xông tới 100 bước đã tổn thất 3 phần rồi. Hoàng tử à, thế sự đã đổi thay rồi, kẻ nào dám bảo cung nhỏ này chẳng thể đoạt mạng người. Thẩm công tử, Thời Khê cũng muốn thử xem. Được thôi, nhưng mà Thời Khê nào biết dùng? Thẩm công tử, chẳng hay có thể chỉ dạy ta chăng? Đồ cẩu nam nữ vô liêm sỉ. Tiểu Nguyệt, ngươi hãy đi xử Thẩm Dịch An cho ta. Cây cung này, một nữ nhi yếu đuối như ta đều có thể bắn ra 250 bước. Đúng vậy, cung này chẳng cần thiên phú thần lực, tầm xa lại chuẩn xác. Cung mạnh truyền thống, cần luyện tay 3 năm, nhưng cung này 1 tháng là thành thục. Bắc Yến hoàng tử, ngươi nói trong quân Bắc Yến của ngươi có thể dương cung 9 thạch, không dưới 100 người. Vậy nếu ta nói cho ngươi hay, 3 tháng sau, đại cảnh ta sẽ có vạn tên, cung thủ với tầm bắn 200 bước có thể xuyên giáp ra. Cái này
Bảo đao nhíp xe bò Vino này cũng do ngươi rèn. Đúng vậy, cận chiến chúng ta có bảo đao nhíp xe bò Vino, viễn chiến chúng ta có cung phản khúc. Cái gì? Được mệnh danh là thần binh lợi khí, bảo đao nhíp xe bò Vino thép tốt cũng do hắn rèn. Trần Vương, hay là ta phế đích lập thứ, lập Thẩm Dịch An, làm đích trưởng tử, tổ pháp bất khả cải. Đúng vậy, chúng ta đã cùng nhau thề ước việc phế đích lập thứ này tính là sao đây? Khánh Vương, năm xưa ngươi giết con trai chúng ta, chẳng chút mảy may mềm lòng. Bệ hạ, nếu có được cung này, binh lực biên quân đại cảnh ta có thể tăng gấp 3, lợi thế cưỡi ngựa bắn cung của Bắc Yến sẽ tiêu tan hết thảy. Bệ hạ, thần kiến nghị phong Thẩm Dịch An làm thị lang công bộ, chuyên trách chế tạo cung này, chuyên lo cải tiến quân giới. Bệ hạ, vạn lần chớ, Thẩm Dịch An mới 19 tuổi, thật khó gánh vác trọng trách này. Phải đó, bệ hạ, việc quân quốc đại sự ha có thể xem thường. Chư vị đại nhân, ta biết các vị bất phục, vì sao một kẻ thứ tử, một tên công tử bột lại có thể trong thời gian ngắn ngủi một bước trở thành chính tam phẩm công bộ thị lang. Vậy thì ta xin nói cho các vị hay, chỉ vì ta có thể khiến binh sĩ đại cảnh bớt đổ máu, biên cương bớt hy sinh, có thể khiến thiết kỵ Bắc Yên chẳng dám nam hạ chăn ngựa nữa rồi, chỉ bằng việc ta có thể tuyên bố thời đại cung mã cưỡi ngựa đã đến hồi kết thúc. Yến tiệc Quỳnh Lâm hôm nay, văn có thể trị quốc sách, võ có thể cải cách cung nỏ. Thẩm Dịch An đã cho ta thấy hy vọng của đại cảnh, nhưng cũng khiến ta nhận ra nguy cơ của đại cảnh, quân bị lạc hậu, nhân tài đứt đoạn. Nếu hôm nay không có Thẩm Dịch An thì thể diện đại cảnh còn đâu. Kể từ hôm nay, phong Thẩm Dịch An làm thị lang bộ công, tổng lãnh ti quân khí, được vào cung không cần bái lạy. Cần tuân chỉ. Bắc Yến hoàng tử, Đại Lương công chúa, hôm nay biểu hiện của Thẩm Ái Khanh các ngươi còn phục không? Bệ hạ, ta du ngoạn 7 nước, từng diện kiến vô số bậc trí giả, mưu sĩ cùng hào kiệt, song người như Thẩm đại nhân đây, ta quả là lần đầu gặp gỡ. Tài năng của Thẩm công tử khiến người ta kinh ngạc. Đại Lương ta nếu có được nhân tài như vậy, lo gì quốc sự chẳng hưng thịnh. Thẩm công tử, Thời Khê còn một việc muốn thỉnh cầu. Công chúa cứ nói. Đêm mai tại lầu Túy Nguyệt, phòng thiên tự nhất hào, chỉ đôi ta, tâm tình riêng tư, chẳng hay công tử có thuận lòng chăng? Công chúa còn chẳng ngại, tại hạ nào dám từ nan. Vậy thì lời đã định ước. Bệ hạ, hậu nhật thần sẽ rời đi, vậy nên tối mai tại Túy Nguyệt lâu, ngoại thần muốn được thỉnh giáo về tài nghệ thi từ ca phú của nhân tài đại cảnh, chuẩn tấu. Được. Về sách lược trị quốc, chúng ta chẳng bằng Thẩm Dịch An, nhưng nếu luận về tài thơ phú, ta không tin Thẩm Dịch An còn biết thơ phú ư. Hoắc Ba Đốn cũng đã có sự chuẩn bị. Ngày mai, giới trẻ đại cảnh e rằng sẽ mất mặt, chẳng phải đã có Thẩm Dịch An đó sao? Thẩm Dịch An chắc không biết thơ phú đâu nhỉ. Khánh Vương gia, việc trừ khử Thẩm Dịch An, ngài đã chuẩn bị đến đâu rồi? Khánh Vương gia, chẳng lẽ ngài thực sự luyến tiếc rồi sao? Tất hẳn là luyến tiếc rồi, dẫu sao thì đưa thứ tử này lại ưu tú đến thế. Khánh Vương gia, sự đã tới nước này, ngài tuyệt đối không được mềm lòng. Kỵ nhật của Liễu thị, sinh mẫu của Thẩm Dịch An, ngay trong 3 ngày tới, ta vốn đã sớm sai khiến Thẩm Dịch An chuẩn bị lên hậu sơn Bạch Vân Am tế bái. Nơi ấy núi cao đường hiểm, là trốn thuận tiện để ra tay. Song nhìn tình hình hôm nay, Thẩm Dịch An vốn cực kỳ mưu trí, e rằng năm nay hắn sẽ chẳng chịu đặt chân tới đó. Không sai, ta sẽ ép hắn phải đi. Địa thế Bạch Vân Sơn vốn hiểm hóc, Thẩm Dịch An có thể bỏ mạng dưới tay lũ đạo tặc, cũng có thể bỏ mạng trong miệng dã thú. Như vậy, dẫu bệ hạ có nổi giận, chúng ta cũng không liên can. Đây là bài văn ta sai người viết, ngày mai sẽ lưu truyền khắp kinh thành. Nội dung rất đơn giản, hiếu đạo là gốc rễ của nhân luân. Thẩm Dịch An kia nguyện làm gương cho tân chính, thì nên để làm gương cho thiên hạ. Nếu ngay cả ngày giỗ của sinh mẫu cũng chẳng tự mình đến tế bái, thì còn nói chi đến làm gương cho thiên hạ. Hay lắm. Nếu hắn chẳng đi, tức là bất trung bất hiếu, đức hạnh khiếm khuyết, chẳng xứng làm gương. Hắn ở Yến Quỳnh Lâm chơi dương mưu với chúng ta, ta cũng chơi dương mưu với hắn, xem ai hơn ai. Hắn tất phải chết. Tuy nhiên, bệ hạ có thể sai người bảo hộ hắn. Hậu sơn Bạch Vân Am, địa thế hiểm trở, chẳng có 2 vạn người, ắt chẳng thể nào bảo hộ hắn vẹn toàn, ắt sẽ có sơ hở. Việc này cần phải có sự giúp sức của chư vị vương gia. Sở vương gia, ngươi hãy sắp xếp người tại kinh thành tung tin đồn. Túc vương, ngươi hãy sắp xếp người mua chuộc các ni cô ở Bạch Vân Am. Khi Thẩm Dịch An đang tế bái, hãy gây ra hỗn loạn. Trần Vương, ngươi hãy ra tay.
Khánh Vương gia nói về việc giết con, quả là ngươi tàn nhẫn hơn cả. Được, 3 ngày sau, để ta tự tay ra tay, ta nhất định khiến kẻ tên Thẩm Dịch An này phải chết không nơi chôn thây. Tại yến tiệc Quỳnh Lâm, lắm kẻ nhiều mắt, có vài lời chẳng tiện phân trần. Nay, cuối cùng cũng có dịp được cùng công tử tâm tình riêng. Công chúa có điều chi chỉ giáo, cứ tự nhiên nói ra. Chỉ giáo nào dám nhận. Thời Khê từ Thở mới gặp công tử đã thấy người khác biệt với thế nhân, nên lòng này đã sớm gửi gắm nơi công tử. Công chúa quá khen rồi, nơi đây chỉ có đôi ta, gọi ta là Thời Khê là được. Thẩm công tử. Thời Khê tuy là công chúa Đại Lương, nhưng từ nhỏ đã ngưỡng vọng văn hóa Trung Nguyên, lại càng ngưỡng mộ bậc đại tài như công tử. Nếu công tử bằng lòng, Thời Khê nguyện tiến cử với phụ hoàng, phong ngài làm quốc sư Đại Lương, hưởng vinh hoa tột bậc, dưới một người mà trên vạn người. Công chúa, xin đừng như vậy. Chàng sợ điều chi, nơi đây chỉ có đôi ta, ngươi ở đại cảnh, phải đề phòng phụ huynh ám hại. Nếu đến Đại Lương ta có thể bảo toàn cho ngươi. Tiểu Bình cô nương, sao nàng lại tới đây? Vị cô nương này là... để ta giới thiệu với nàng, vị này là Tiểu Bình cô nương, là bằng hữu thân thiết của ta. Tiểu Bình cô nương, có phải sợ bản công chúa, ngươi có điều chi lo ngại cho Thẩm công tử chăng? Hắn nào xứng để ta phải bận tâm. Đại Lương công chúa, thi hội dưới lầu sắp sửa bắt đầu rồi. Bắc Yến hoàng tử cùng chư vị tài tuấn đều đã đợi sẵn dưới đó. Ngươi và Thẩm công tử lẻ loi đơn chiếc tại nơi này, e là chẳng mấy phù hợp. Cũng phải. Vậy chúng ta hẹn gặp dưới lầu. Tiểu Bình cô nương, cô tới thật đúng lúc lắm. Vị Đại Lương công chúa kia, thật là Thẩm công tử. Chẳng phải ngài vốn dĩ ưa kẻ liễu yếu đào tơ chủ động hiến thân sao? Cơ sao nay lại trở nên giữ kẽ đến thế? Tiểu Bình cô nương, nàng hiểu lầm rồi. Nàng ấy đột nhiên choàng lấy cổ ta không kịp trở tay. Ta thực tình nghi ngại nàng ta có ý đồ bất chính với thân xác này nam tử Hán ở bên ngoài, thật chẳng dễ dàng gì. Quả nhiên là vậy, hãy tự bảo trọng lấy mình. Ta thấy Thẩm công tử có vẻ đang hưởng lạc lắm thay. Trời đất chứng giám, Thẩm Dịch An ta tuy chẳng phải bậc chính nhân quân tử, nhưng mà khoan, ta giải thích với nàng làm chi chứ? Giữa ta và nàng vốn chẳng hề liên can. Ồ, ta hiểu rồi, có phải nàng đã tư tình với ta nên mới sinh lòng ghen tuông? Thẩm công tử là trọng thần triều đình, lại qua lại mật thiết cùng công chúa nước khác, e rằng sẽ khiến người đời dị nghị. Ta chỉ là buông lời nhắc nhở. Ồ, hóa ra là vậy, ta còn tưởng nàng để ý đến ta. Xuống lầu thôi, thi hội sắp sửa bắt đầu rồi. Bệ hạ đã truyền chỉ, nếu như ngươi không dốc toàn lực thì sẽ đày ngươi đến phiên địa của Khánh Vương. Này, Tiểu Bình cô nương, nàng nhất định phải trước mặt bệ hạ nói nhiều lời hay ý đẹp. Vậy phải xem biểu hiện của ngươi ra sao, có lập được công hay không. Nếu như làm mất mặt đại cảnh, cứ yên tâm, hôm nay ta nhất định sẽ khiến tên Hoắc Ba Đốn và Lương Thời Khê kia chết không toàn thây. Ít khoác lác, làm việc cho tốt. Chư vị, đêm nay thì hội không bàn chuyện quốc sự, chỉ luận văn tài. Bản hoàng tử xin mạn phép khởi xướng trước. Ta, người Bắc Yến, sinh nơi thảo nguyên, lớn trên lưng ngựa, vốn trọng bậc anh hùng. Hôm nay xin lấy đề tài anh hùng loạn thế, kính mời chư vị họa một bài thơ để tỏ lòng hào khí. Tại hạ bất tài, có đôi dòng vụng về, tựa đề tài thượng khúc. Khói lửa ngút trời soi chín cõi, anh hùng tuốt kiếm đứng gò hoang. Áo chiến nhuốm hồng, nào tiếc mạng, da ngựa bọc thây, chí chẳng tàn. Người này thi tài quả thực xuất chúng, thảo nào đỗ đạt trạng nguyên. Trương Huyền Lễ này quả là không tầm thường, chẳng hổ danh Tân Khoa Trạng Nguyên. Thơ này thật có khí phách. Xong, chỉ có thể nói là tạm được. Bài thơ của Tân Khoa Trạng Nguyên này quả nhiên cũng có chút khí thế, chỉ là bàn binh trên giấy. Hắn là kẻ văn nhân, thấu hiểu chi nổi chuyện da ngựa bọc thây, thật là vô bệnh riêng gì. Tại hạ cũng có một bài Cung Dương Kinh Nhạn Tái. Ngựa phi, cuốn bình cương, chớ cười, khách áo gấm, tiếng tên đã xuyên dương.
Bài thơ này đã phô bày được cái khí phách của bậc thế gia phiên vương, ý tứ muốn tỏ rằng chỉ cần ra tay là đủ uy chấn bốn phương, song sát khí quá nặng. Ngũ ngôn thi này tầm thường, chẳng có gì kinh diễm. Phải vậy, Thẩm Thế Tử dùng câu này mượn ý người xưa thì cũng được, nhưng mà tâm ý chưa đủ tầm. Thật khiến ta có chút thất vọng. Đám hậu sinh đại cảnh ta cũng chỉ đến thế mà thôi, chẳng bằng kẻ võ phu đến từ thảo nguyên này. Hoàng tử Bắc Yến, ngài nói vậy là không được. Vậy theo ý ngài, thế nào mới là được? Ngài đây rõ ràng là đang làm khó. Chẳng lẽ hôm nay, tại Túy Nguyệt Lâu này, thơ từ của tất thảy mọi người, ngài đều chẳng coi ra gì sao? Bệ hạ, tên Hoắc Bá Đốn này hôm qua thua trận bàn về trị quốc sách, hôm nay chắc chắn là cố ý đến quấy phá. E rằng thơ phú của chư vị tại đây đều khó lọt vào mắt xanh của hắn. Ta lại thấy lời Hoắc Bá Đôn nói có phần đúng. Thẩm công tử, kế sách trị quốc ngày hôm qua thật tuyệt diệu vô cùng, chẳng hay về thi từ một đạo, ngài có thể ban cho lời chỉ giáo chăng? Quả thật, có một bài xin Thẩm công tử chỉ giáo. Phá trận tử, say cầm đèn xem kiếm, cộng về tiếng tù và liên doanh. 800 dặm chia thịt nướng cho tướng sĩ, 50 giây đàn tấu khúc biên ải, chiến trường, thu điểm binh. Ngựa đích lô bay nhanh, cũng như sấm sét, dây cung kinh động, xong việc thiên hạ của quân vương, giành được danh tiếng trước và sau khi chết. Đáng thương, tóc bạc, nhanh, hay. 30 năm về trước, lão phu điểm binh nơi Mạc Bắc, cũng chính là cảnh tượng này đây. Thẩm Dịch An, ngươi đã nói trúng tâm can lão phu rồi. Thiết kỵ Bắc Yến ta tung hoành thảo nguyên, tự xưng anh hùng. Thế nhưng lời này viết chọn hào khí bậc anh hùng, mà cũng viết chọn nỗi bi ai của kẻ anh hùng gánh vác Việt quân vương, bình định thiên hạ, để lại tiếng thơm lưu danh hậu thế. Tiếng tiễn vút bay xuyên thấu cõi lòng, chút tài mọn này của ta đứng trước mặt người chẳng khác nào trò cười. Bấy lâu ta tự phụ là bậc tài tử đệ nhất thiên hạ, thế mà những vần thơ này, dẫu ta có dốc hết tâm can, cả đời này cũng chẳng thể viết nổi nửa câu. Thẩm Dịch An quả là bậc kỳ tài trời ban. Hào khí trong thơ của Thẩm công tử thật khiến người ta phải kinh tâm động phách. Chỉ là Thời Khê lại muốn biết, công tử trong chuyện nhi nữ tình trường liệu có tài hoa được như thế chăng? Đại Lương công chúa chớ nên vọng ngôn, Thẩm mỗ từ trước tới nay vẫn chưa từng kết tóc xe duyên, không am hiểu. Thời Khê chẳng tin đâu. Vậy câu thứ hai này, chúng ta hãy lấy đề tài tương ái tương tư mà luận. Công tử thấy sao? Nói đi. Đấng nam nhi đại trượng phu, chớ nên rụt rè, đừng sợ hãi. Nếu đã ưng ý tiểu thư nhà nào, lão phu sẽ vì con mà làm ai. Nữ tử đại cảnh vẫn chưa có ai mà lão phu không thể thuyết phục. Hãy để những ngoại bang này thấy nam nhi đại cảnh ta vừa có thể hào sảng, lại vừa có thể thâm tình như vậy. Đừng làm mất mặt đại cảnh. Được rồi, Thẩm công tử đã có ý tưởng gì chưa? Tình ý tương tư, Thẩm mỗ quả thực có một bài, mời công tử ngâm vịnh. Bài thơ này tên là Lâm Giang Tiên. Vọng tỉnh, lầu cao khóa kín, rượu tan, rèm rủ buông lơi. Mối hận xuân xưa lại tới, hoa rơi, người đứng lặng, mưa bay, én liệng đôi. Nhớ thở tiểu bình mới gặp, áo là thêu chữ tâm đôi. Phím tỳ bà gửi gắm nỗi tương tư, trăng xưa còn soi tỏ, từng dạng dỡ áng mây về. Tuyệt diệu thay, đơn độc đối song phi, cô tịch đối thành đôi, chỉ một cái phẩy tay đã thành vế đối thiên cổ. Ý cảnh thật đẹp thay. Bệ hạ. Thẩm Dịch An viết về người đó. Tiểu Bình cô nương trong miệng chàng chính là chỉ nàng đó. Thẩm Dịch An, chẳng lẽ chàng đã đem lòng mến ta từ cái nhìn đầu tiên? Tiểu Bình, người mà Thẩm Dịch An thầm thương trộm nhớ tên là Tiểu Bình. Tiểu Bình là tiểu thư nhà nào vậy? Nhớ thở tiểu bình mới gặp, hóa ra người trong mộng của y chính là vị cô nương vừa rồi. Thẩm Dịch An, bài từ này ắt sẽ lưu truyền thiên cổ. Khoan đã, đây là Thái Vân Quy, ý tứ là gì? Tiểu Bình cô nương này rốt cuộc là đã trở về hay chưa trở về? Trung lý tầm tha thiên bách độ, mạch nhân hồi thủ, na nhân khước tại, đăng hỏa lan san xứ. Một câu, đương thời minh nguyệt tại, liên khiến vầng trăng sáng trở thành chứng nhân. Thẩm công tử, ngài rất yêu Tiểu Bình cô nương đó chăng? Mượn người gửi gắm tâm tư, chẳng thể coi là thật.
Tên Thẩm Dịch An này, nếu dám không mến ta, Tiểu Nguyệt, lát nữa hãy đi lừa hắn một phen. Hoàng tử Bắc Yến, công chúa Đại Lương, còn các bậc tuấn kiệt nước Đại Cảnh ta thì sao nào? Phá trận tử, hào sảng bi tráng, Lâm Giang Tiên Uyển chuyển thâm tình, đều có thể đồng thời ngự trị hai phong thái khác biệt lại cùng đạt đến cảnh giới này. Thẩm công tử thật là bậc đại tài. Tại hạ xin bái phục. Hoàng tử quá khen, chỉ là thơ từ tiểu điệu gửi gắm tâm tình mà thôi. Chuyến du ngoạn Đại Cảnh lần này điều khiến Thời Khê đắc ý nhất chính là được quen biết công tử. Chỉ tiếc rằng công tử đã có ý trung nhân, nếu không. Dẫu vậy, được nghe công tử nói hai lời này, Thời Khê cũng xem như không uổng chuyến này. Công chúa Đại Lương này cũng khá biết điều, bệ hạ, nàng ấy là vì biết Thẩm công tử đã có người trong lòng nên mới biết khó mà lui. Thẩm Dịch An này cũng còn biết giữ chừng mực, bằng không lát nữa ta sẽ đi lừa gạt hắn một phen. Khâm phục cáo từ. Hay lắm, tiểu tử này được lắm, mấy ngày tới nhất định phải bớt chút thời gian ghé qua Quốc công phủ, lão phu muốn cùng ngươi đối ẩm vài chén cho thỏa lòng. Ta cũng muốn đi. Được. Quốc công, tạ tướng, mấy ngày tới e rằng bất tiện. Vì cớ gì? Ngày giỗ mẫu thân ta sắp đến, ta phải đến Bạch Vân Am cùng bái. Mấy ngày này cần chuẩn bị đôi chút. Vậy thì thôi. Vậy thì đợi khi ngươi xong việc, có điều gì cần giúp đỡ cứ việc nói ra. Vậy đa tạ. Trấn Quốc công, tạ tướng. Văn chương này quả cần phải học hỏi. Bệ hạ, vừa rồi Cẩm Y vệ tâu rằng 7 vị phiên vương kia cũng đã phái tử sĩ hành động, họ muốn ra tay với Thẩm Dịch An. Điều 300 tinh binh Ngự Lâm quân đêm nay tức khắc xuất thành, mai phục gần Bạch Vân Am, lại lệnh Trấn Quốc công phái 200 thân vệ giả dạng thương đội tiếp ứng trên quan đạo. Tuần lệnh, bệ hạ. Bệ hạ, người đang lo lắng cho Thẩm Dịch An ư? Trẫm không lo lắng cho hắn. Trẫm e ngại biểu tượng của Tân Chính sụp đổ, khiến Tân Chính khó lòng thi hành. Phải, bệ hạ đang lo lắng cho Tân Chính. Tiểu Bình cô nương, thật ngại quá, vừa rồi tình thế cấp bách ta đã mượn tên của cô. Ngồi đi. Thẩm công tử, với khúc Nam kia, nàng Tiểu Bình trong đó, chẳng lẽ chàng thực sự có tình ý sâu nặng đến thế sao? Nàng hỏi thẳng thắn nhường ấy sao? Thực ra chỉ là tại hạ nhất thời mượn dùng tên của nàng mà thôi. Vậy tại sao không mượn tên Tiểu Mai mà lại khăng khăng chọn Tiểu Bình? Chỉ là thấy tên Tiểu Bình nghe êm tai, và lại người tại hạ quen biết, nữ tử hiếm thấy, ngày ấy nàng nói cho ta hay nàng tên Tiểu Bình, ta liền ghi nhớ. Bởi vậy chàng mới viết ta vào từ ư? Là ta đã mạo phạm, xin nàng chớ nên để tâm. Nếu như ta cứ cố chấp để tâm thì sao? Thẩm công tử, nếu ta thật lòng thì sao? Thật lòng thì cứ thật lòng, ta sợ cái gì chứ? Thẩm Dịch An, ngươi to gan thật, ngươi dám khinh bạc ta. Đợi ta thụ phong xong, ta sẽ tâu lên bệ hạ cầu thân, ta sẽ chịu trách nhiệm với nàng. Chỉ là không biết bệ hạ có ưng thuận không? Bệ hạ chắc chắn sẽ ưng thuận. Sao nàng biết? Đến lúc đó chàng sẽ rõ. Bệ hạ, có phải thật như lời đồn đại, thân hình vạm vỡ, lưng hùng vai gấu không? Phải. Xem ra ta vẫn nên ít vào hoàng cung, vạn nhất nàng để mắt đến ta, với thân thể nhỏ bé này chẳng phải sẽ bị nàng một mông ngồi gãy sao? Nếu như nàng thật sự để mắt đến chàng thì sao? Vậy thì ta thà chết chứ không chịu theo. Nào, uống rượu đi. Ta còn có việc, xin cáo từ trước. Để ta tiễn nàng. Chẳng cần đâu. Ngày mai ta sẽ đến Khánh Vương phủ để lấy lại chiếc áo choàng của ta. Sao vậy? Có vấn đề gì sao? Không có vấn đề gì cả. Nàng cứ đến lấy vào ngày mai. Thẩm Dịch An, ngươi vào đây làm gì?
trả lại áo choàng cho ta, đó không phải là thứ ngươi nên cầm. Nhị công tử, chiếc áo choàng này đã bị vương gia ban thưởng cho vợ chồng ta, đây nào phải vật của Thẩm Khánh. Hắn nào có tư cách. Nhị công tử, dẫu người được bệ hạ chút lòng yêu ái, nhưng đây là vương phủ. Vương gia chính là trời, nếu còn cố tình gây sự, để vương gia hay biết, e rằng chẳng hay ho gì. Vật này nguyên chủ là Tiểu Bình cô nương, chứ nào phải Thẩm Khánh. Đưa đây. Nguyên chủ, chẳng phải chỉ là hạng kỹ nữ trăm người chê, vạn người chà đạp đó sao? Còn ngươi nữa, cũng chỉ là kẻ thứ xuất, không được lên mặt bàn. Muốn lấy lại, được thôi, hãy quỳ xuống cầu xin ta đi. Ta còn nể mặt mà gọi ngươi một tiếng nhị công tử, vậy mà vì một ả đàn bà phong trần tiện mà ngươi lại muốn trở mặt với chúng ta sao? Đáng ư? Đúng vậy. Ta nói lần cuối cùng. Đem đây, mau cút đi, bằng không lát nữa kinh động đến vương gia, ngươi sẽ chẳng yên thân đâu. Ngươi tưởng có bệ hạ chống lưng, ngươi liền có thể lộng hành sao? Ta nói cho ngươi hay, thứ tử vẫn là thứ tử, chẳng bằng cả những kẻ hạ nhân như chúng ta. Là kỹ nữ trốn thanh lâu ư? Con thứ không được đứng đắn ư? Hành hung rồi, con thứ đánh người rồi, phản lại trời rồi. Người đâu? Nhị công tử hành hung rồi. Mau đến đây. Tiểu Bình cô nương cũng là người các ngươi, có thể nói sao? Thẩm Dịch An, ngươi muốn làm phản sao? Thẩm Dịch An, ngươi muốn tạo phản chăng? Đại ca, đến thật đúng lúc. Hai con lão cẩu này không biết nghe lời, ta đang dạy dỗ chúng. Vợ chồng Lý Phúc tận tụy trong vương phủ đã 20 năm nay, há lại để ngươi muốn làm càn sao? Mau mau tạ lỗi, chỉ là hạng hạ nhân, giết chết cũng chẳng sao. Sao nào, tự thấy bản thân mình đã đủ lông đủ cánh rồi ư? Hay là mấy ngày nay ngươi đã có chỗ dựa rồi? Đại thiếu gia, vương gia đã ban tặng chiếc đại xưởng này cho vợ chồng chúng ta rồi. Tên Thẩm Dịch An kia vừa vào cửa đã ra tay tàn độc với chúng ta, quả thực là không hề để vương gia vào mắt. Đúng vậy, đại thiếu gia, hắn là đang coi thường vương gia, cũng là coi thường ngài đó. Mau quỳ xuống tạ tội, bằng không ta sẽ đánh gãy chân ngươi. Chiếc áo choàng này là của tiểu thư Tiểu Bình, ta đến lấy lại, chỉ vậy thôi. Xin lỗi đi. Nếu ta không xin lỗi thì sao? Ngươi muốn vì một con mà đối đầu với vương phủ sao? Ngươi nói tiểu thư Tiểu Bình là con chẳng phải vậy sao? Ngươi được thể lấn tới ư? Ta kính ngươi mới gọi một tiếng đại ca, không kính ngươi là cái thá gì chứ? Ta muốn ngươi phải chết. Ngươi đâu? Tiểu vương gia, đánh hắn. Vâng, hôm nay phủ Khánh Vương sao lại náo nhiệt đến vậy? Hôm nay phủ Khánh Vương sao lại náo nhiệt đến vậy? Ngươi là kẻ nào, sao lại lẻn vào được đây? Tiểu Bình cô nương, ta đến để lấy lại chiếc đại xưởng của mình. Ngươi chính là Tiểu Bình, cái hạng đàn bà kia, đồ không biết liêm sỉ, mà còn dám bén mảng tới Khánh Vương phủ sao? Mau lôi con tiện tỳ này, tống cổ nó ra ngoài cho ta. Một ả kỹ nữ mà dám cho đến vương phủ, thật là xúi quẩy. Hai con chó già, là các công học. Thẩm Dịch An, ta thấy ngươi đang tìm cái chết. Ngươi đâu? Kéo hắn ra ngoài cho ta, ta xem ai dám. Lão tử hiện là giám sát ngự sử đô sát viện, quan ngũ phẩm triều đình. Nghe nói chưa, hắn hiện là quan. Đúng vậy, đánh đập mệnh quan triều đình, bọn hạ nhân chúng ta sẽ bị đánh chết mất. Đây là Khánh Vương phủ, phủ Khánh Vương tự có luật lệ riêng, luật pháp triều đình há quản được nơi đây. Có chuyện gì, ta gánh vác. Ra tay. Thẩm công tử nói lời này, chẳng sợ gây họa cho Khánh Vương sao? Họa gì? Khắp thiên hạ, đâu chẳng phải đất của vương. Phủ Khánh Vương này cũng là một phần của đại cảnh. Ngươi nói luật pháp triều đình chẳng quản được ngươi ư? Chẳng lẽ Khánh Vương phủ này đang toan tính mưu phản, muốn tự lập làm vương sao? Ngươi chỉ là hạng kỹ nữ tiện tỳ mà cũng dám ăn nói với ta như vậy. Được, hôm nay ngươi đến đây là để đòi món nợ lớn này phải không? Món nợ này hôm nay ta không trả đấy, ngươi làm gì được ta? Tiểu Bình cô nương là người quan trọng nhất đời ta, ngươi dám cả gan nói nàng như vậy, giết chết hắn cho ta. Tiểu Bình cô nương, nàng hãy lui ra, trốn này, để ta giải quyết bọn chúng. Thẩm Dịch An. Thẩm Dịch An,
Ngươi thật to gan, dám hành hung tại Khánh Vương phủ của ta. Hai lão cẩu kia không biết điều, ta chỉ dạy dỗ đôi chút thôi. Ngươi còn dám động thủ với đại ca ngươi sao? Vương gia, ngay mà còn chậm trễ, chúng ta ắt bị hắn đánh đến tan tác rồi. Phải đó, vương gia, chỉ vì một món y phục nữ nhi mà hắn dám đại náo vương phủ. Phụ vương, Thẩm Dịch An còn nói, hắn là quan viên triều đình, phép tắc nơi phiên trấn không quản được hắn. Được cho ngươi, Thẩm Dịch An, đừng tưởng rằng ngươi dạo gần đây đắc ý, liền cho rằng có thể làm càn làm bậy sao. Chỉ vì một nữ nhân, hôm nay dám làm bị thương huynh trưởng, ngày mai có phải là muốn thì phụ hay chăng? Phụ vương nói lời này, e rằng có phần quá đáng rồi. Ngươi tay cầm hung khí, hôm nay đả thương đại ca ngươi cùng lão nhân trong vương phủ, chẳng lẽ chỉ vì một món y phục rách rưới của một nữ nhân sao? Ngươi nói cho ta hay, nữ nhân đó rốt cuộc đã ban cho ngươi lợi lộc gì? Ngay cả phụ thân ruột thịt, đến cả huynh trưởng ruột thịt cũng chẳng coi ra gì. Ta xin nhắc lại, tiểu thư Tiểu Bình, nàng ấy không phải hạng người dùng sắc đẹp để mua vui, không phải kỹ nữ thì là gì? Nếu còn dám gọi nàng ấy là kỹ nữ, ngươi có tin lão từ đây đánh cả lão già ngươi không? Hỗn xược, con ả đó rốt cuộc đã cho con uống thứ bùa mê thuốc lú gì rồi? Phụ vương, người đàn bà độc ác đó đang ngồi trong nội thất kia kìa. Cái gì? Ả lại dám cả gan đặt chân đến Khánh Vương phủ của ta sao? Khánh Vương phủ này không dung thứ cho bất kỳ thứ dơ bẩn nào bén mảng tới. Ngươi chính là cô nương Tiểu Bình, quay người lại đây để bản vương xem thử ngươi là hạng đàn bà độc ác thế nào. Tiểu Bình cô nương, quay người lại để bổn vương xem là kẻ nữ nhân hư hỏng nào. Vương gia, chính là tiểu nữ nhân này. Vương gia, kìa xem cái dáng vẻ hồ mị của ả, đứng không ra đứng, ngồi không ra ngồi, vừa nhìn đã biết là hạng người từ lầu xanh ra, tự cho rằng đã bám được cành cao của Thẩm Dịch An là có thể tác oai tác quái trong vương phủ ta. Loại nữ nhân hư hỏng này tất phải tống vào giáo phường ti, kẻ vạn người cưỡi, ngàn kẻ trà đạp. Hãy dạy cho ả biết thế nào là lễ độ, thế nào mới gọi là quy củ phép tắc. Người đâu? Lôi ả đàn bà lẳng lơ này ra, lột sạch y phục rồi trói lại cho ta. Ta xem đứa nào dám đụng vào. Bệ hạ, Tiểu Bình lại chính là bệ hạ, chuyện này sao có thể chứ? Đồ hồ ly tinh quyến rũ, thứ hàng rẻ tiền từ chốn lầu xanh, tống cổ vào giáo phường ti. Thẩm Khánh, đây chính là hạng người trong phủ của ngươi sao? Ả đàn bà đê tiện, danh úy của phụ vương ta mà kẻ như ngươi cũng dám gọi thẳng sao? Thư không biết phép tắc. Thấy vương gia, sao còn chưa mau quỳ xuống? To gan, dẫu là bệ hạ khi gặp vương gia cũng phải giữ lễ cung kính. Một ả kỹ nữ dám cả gan gọi thẳng danh úy vương gia. Người đâu? Bắt lấy ả đàn bà này cho ta. Câm miệng, quỳ xuống, mau quỳ xuống. Vương gia, chuyện này. Vương gia, chuyện này, thần là Thẩm Khánh, xin bái kiến bệ hạ. Con ngẩn người làm gì? Quỳ xuống. Thảo dân xin bái kiến bệ hạ. Bái kiến bệ hạ. Tiểu Bình, hóa ra chính là bệ hạ. Ta đã từng cưỡng hôn nữ đế, lại còn dám trêu ghẹo nàng, dám chạm vào eo nàng. Ta sống đến tận ngày này quả thực cũng là một kỳ tích. Nhưng mà sao trong lòng lại thấy đôi phần hưng phấn? Trẫm lấy sắc hầu người, thần biết tội, thần vô cùng hoảng sợ. Dám trói trẫm lại, còn muốn lột sạch y phục bệ hạ. Thần nào hay biết đó là bệ hạ. Thần, trẫm là hạng người xuất thân từ chốn lầu xanh sao? Bệ hạ tha mạng. Thảo dân thực sự không hay biết gì. Người là bệ hạ đưa vào giáo phường ti, cho nghìn người cưỡi, vạn kẻ trà đạp. Tha mạng, xin bệ hạ tha mạng cho. Thẩm Khánh, Khánh Vương phủ này thật sự khiến trẫm phải mở rộng tầm mắt. Đời trẫm từ trước tới nay những lời dơ bẩn nhơ nhuốc cũng chưa từng nghe thấy nhiều như trong ngày hôm nay. Cần quản giáo không nghiêm, cần đáng tội, cần đáng tội. Tên Thẩm Dịch An đáng chết kia từ khi nào đã quyến luyến lấy lòng bệ hạ? Chẳng lẽ hắn thực sự muốn một bước lên mây sao? Trẫm hôm nay chẳng qua chỉ đến để lấy lại chiếc đại xưởng, nào ngờ đâu. Khanh định xử trí việc này thế nào? Người đâu? Lôi vợ chồng Lý Phúc ra ngoài, đánh 30 gậy cho ta. Bệ hạ tha mạng, vương gia tha mạng. Bệ hạ, kẻ vô tri không tội, xin người minh xét. Chúng ta thực sự không hay biết. Ngươi chính là bệ hạ tôn quý. Lôi ra ngoài. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ tha mạng. Còn về phần Thẩm Dịch thần, lôi ra ngoài, đánh 50 trượng. Thần xin cam chịu hình phạt. Ngươi lui ra trước đi,
trẫm có chuyện cần bàn với Thẩm Dịch An, thần xin cáo lui. Bệ hạ. Có chuyện chi? Khanh không nhận ra trẫm nữa sao? Không phải, chuyện này thật khiến thần kinh ngạc khôn cùng. Sao người lại đột nhiên trở thành bậc cửu ngũ chí tôn? Trẫm vì sao lại không thể là hoàng đế? Thần hoảng hốt. Ngươi hoảng hốt sao? Tại Túy Nguyệt lâu, lúc Khanh buông lời khinh bạc trẫm, sao trẫm chẳng thấy Khanh sợ hãi chút nào? Thần không phải. Khi ấy thần nào có hay biết ngươi chính là bậc quân vương. Nếu ta biết, có đánh chết ta cũng chẳng dám hôn người đâu. Vậy sau này ngươi còn dám hôn nữa chăng? Chẳng dám. Khi ấy, ta đang đứng bên bờ vực sắp chết, thử thách điên cuồng. Vậy nếu trẫm muốn ngươi hôn thì sao? Không phải chứ, chẳng lẽ bệ hạ lại yêu thích ta? Được. Nàng lại muốn đùa giỡn với ta sao? Ngươi làm cái gì vậy? Bệ hạ dung nhan quá đỗi kiều diễm, thần thực sự không kìm lòng được. Đồ háo sắc nhà ngươi. Hoàng đế thì đã sao? Suy cho cùng, chẳng phải vẫn là một nữ nhi sao? 2 ngày nữa, ngươi phải tới Bạch Vân Am rồi. Chuyến đi này đầy dẫy hiểm nguy, trẫm có chút lo lắng. Bệ hạ chớ bận lòng. Thần đã có kế sách. Bạch Vân Am địa thế hiểm yếu, trải dài 30 dặm. Nếu có kẻ nào dám động đến chàng, dẫu có 10 vạn đại quân cũng chưa chắc đã bảo toàn được chàng. Nhưng chàng cứ yên lòng. Trẫm dù có san bằng 7 đất phong của phiên vương, trẫm cũng nhất định sẽ bảo vệ chàng an toàn. Bệ hạ thật tốt với ta. Nhưng không sao. Thần đã có diệu kế. Diệu kế gì? Người hôn ta một cái, ta sẽ nói cho người hay. Ngươi thật to gan. Vậy người có hôn hay không? Giờ đã có thể nói được rồi chứ? Bệ hạ, người của công bộ có tin được chăng? Công bộ đều là người của trẫm, có thể tin dùng. Được rồi, truyền lệnh công bộ ngay trong đêm nay phải chuẩn bị cho ta than, tiêu thạch, bạch đường. Hãy chuẩn bị thêm vài mảnh sắt vụn, 50 chiếc vò gốm. Ngươi cần những thứ này để làm gì? Chế tạo hỏa cầu. Hỏa cầu là vật chi trẫm chưa từng nghe qua. Đó là một loại binh khí, có thể khai sơn liệt thạch, dùng để sát thương địch quân trên diện rộng. Đem than củi, diêm tiêu và đường trắng phối trộn theo tỷ lệ nhất định, rồi nạp vào trong vò gốm, lại thêm vào ít mảnh sắt vụn, dùng dây dẫn châm lửa. Uy lực nổ của nó đủ sức bắn tung mảnh sắt ra xa, trong vòng 30 bước. Người và vật khó thoát, lại có uy lực lớn đến vậy ư? Hậu sơn Bạch Vân Am chật hẹp, chỉ cần đặt thuốc nổ vào vị trí thích hợp, đợi quân địch vào vòng phục kích rồi kích nổ. Dù có vạn người, cũng phải chôn thây tại đó. Bộ công có xưởng ở ngoại thành, quả là thích hợp. Song việc này vô cùng cơ mật, tuyệt đối không được để lộ. Thần đã rõ, bởi vậy cần phải nhờ bệ hạ tự mình ban mật chỉ cho phép những thợ thủ công tâm phúc nhất tham dự. Trẫm sẽ truyền lệnh cho Trung Nguyệt sắp đặt đám thợ thủ công đó, tối nay sẽ tới nơi đúng hẹn. Thẩm Dịch An, chàng hãy thành thật khai báo với trẫm, ngoài những điều này, chàng còn biết gì nữa? Bệ hạ, thần quả thật còn nhiều mưu lược. Nhưng xin bệ hạ an tâm, mọi tài năng của thần đều chỉ dùng để phò tá bệ hạ, dùng để làm đại cảnh cường thịnh. Trẫm tin chàng. Lần này nếu chàng bình an trở về, trẫm nhất định sẽ trọng thưởng chàng. Bệ hạ, người định thưởng thần thế nào? Chớ bận tâm.
Thẩm Dịch An nay đã khởi hành tới Bạch Vân Am rồi. Việc này chẳng phải là cơ hội cuối cùng của chúng ta sao? Nghe nói phía bệ hạ đã ngầm điều động cấm quân. Cấm quân thì đã sao? Địa thế Bạch Vân Am hiểm trở, trải rộng 30 dặm. Dẫu bệ hạ có phái vạn quân đi chăng nữa, cũng chẳng thể bảo toàn tính mạng cho hắn. Việc này phải làm cho thật sạch sẽ, gọn gàng. Xin cứ an tâm, lần này chúng ta không chỉ giết một mình Thẩm Dịch An, mà là tất cả những kẻ đi theo hắn. Không một ai được sống sót. Giết sạch rồi cứ nói là do Sơn Phỉ gây ra. Vùng Bạch Vân Am này vốn có bọn cường phỉ hoành hành. Bệ hạ dù có nghi ngờ, người cũng chẳng thể tra ra chúng ta. Đây là bản đồ chi tiết hậu sơn Bạch Vân Am. Ta đã vạch sẵn 2 vòng tròn trên đó. Chỉ cần Thẩm Dịch An bước vào 2 vòng này, tất sẽ khó thoát. Hãy yên tâm. Lần này 7 nhà chúng ta, mỗi nhà cử 300 binh sĩ, tổng cộng 2.100 người. Ta không tin Thẩm Dịch An kia còn có thể mọc cánh mà bay. Hắn không thoát được đâu. Bổn vương còn có hậu chiêu. Hậu chiêu gì đây? Hậu chiêu mang tiếng xấu muôn đời. Không hỏi. Vậy chúng ta cứ đợi, chờ tin lành từ Khánh Vương ra. Bệ hạ, tin tức mới nhất, 7 vị phiên vương đã điều động một lượng lớn nhân mã, mỗi phủ ít nhất 300 người. Tổng số có lẽ đã vượt quá 2.000. Chúng điên rồi. Hơn nữa, tại phụ cận Bạch Vân Am đã phát hiện dấu vết của trọng kỵ binh. Kỵ binh trọng giáp. Chúng dùng thứ này để đối phó Thẩm Dịch An. Ít nhất 500 kỵ binh ẩn mình nơi đất trống. Một khi xung phong, dù có 3.000 người cũng khó lòng chống đỡ. Truyền lệnh cho cấm quân thống lĩnh, nếu Thẩm Dịch An gặp nguy, bất kể giá nào cũng phải cứu hắn. Dù cho phải đối đầu trực diện với phiên vương tử sĩ. Bệ hạ chớ hoảng, Chu Nguyệt thống lĩnh võ công cao cường, nhất định có thể bảo toàn cho Thẩm Dịch An. Nếu Thẩm Dịch An có mệnh hệ gì, trẫm quyết không tha cho bọn chúng. Thẩm Dịch An, phía trước 3 dặm là điểm phục kích thứ nhất. Thám tử báo về, ở gần đây ít nhất có 500 người mai phục. Thuốc nổ đã chôn xong chưa? Ở hai bên đường đã chôn 20 vỏ bom. Dây dẫn đã được bố trí, có thể điểm hỏa bất cứ lúc nào. Đợi đến khi quân địch đều lọt vào vòng phục kích, bom sẽ tự khắc nổ tung. Thẩm Dịch An, hôm nay chính là ngày giỗ của ngươi, xông lên. 3, 2, 1. Đây chính là uy lực của bom sao? Đúng vậy. Vật lợi khí này tựa như thiên phạt. Tiếng gì vậy? Là tiếng sấm chăng? Chẳng giống tiếng sấm truyền, dường như còn có khói bụi mịt mù. Vương gia, chúng ta chúng phải mai phục rồi. Thẩm Dịch An kia biết dùng yêu thuật dẫn dụ thiên lôi giáng xuống, huynh đệ tử thương vô số kể. Không phải thiên lôi, đó là một loại binh khí. Thảo nào, mấy ngày nay tại xưởng chế tạo của công bộ chẳng rõ đang bận rộn việc chi, hóa ra là đang nghiên cứu loại binh khí này. Giờ không phải lúc nói khi những điều này. Giờ đây, ta đã dùng hết điểm phục kích đầu tiên, chỉ còn lại một điểm cuối cùng. Phải, còn có trọng kỵ binh. Truyền lệnh xuống. Bất kể thấy ai, chỉ cần lọt vào tầm xung phong, hãy nghiền nát tất thảy. Vương gia, trọng kỵ đã bại trận. Cái gì? 500 kỵ binh hạng nặng đã bại trận. Thẩm Dịch An đã dùng quỷ kế. Hắn dùng một loại bột lạ, kết hợp cùng núi, câu có ngạnh khiến chiến mã kinh hoàng, trận hình đại loạn. Sau cùng, đều bị cấm quân chém giết sạch. Xem ra bệ hạ thực sự muốn dốc lòng che chở cho nghịch tử này. Đồ vô dụng. Khánh Vương, Thẩm Dịch An sắp vào Bạch Vân Am rồi, giờ phải tính sao đây? Cứ để hắn vào Bạch Vân Am, hay khởi động hậu chiêu cuối cùng, để hắn cùng Bạch Vân Am vĩnh viễn biến mất đi. Trong ngoài am đều đã tra xét, tạm thời chưa phát hiện dị động. Song ta luôn cảm thấy mọi sự quá đỗi bình lặng. Trước đó, 2 đợt truy sát của bọn chúng đều không thành. Lần này, chắc chắn sẽ không chịu bỏ qua. Ngươi nói phải. Bạch Vân Am này, e rằng chính là tử cục cuối cùng của bọn chúng.
hãy lệnh cho tất cả đề cao cảnh giác. Sau khi ta tế bái mẫu thân xong, lập tức rời đi. Vâng. Dẫu người chẳng phải thân mẫu của ta cũng chẳng muốn đến nơi này, nhưng rốt cuộc ta vẫn chiếm đoạt thân xác nhi tử của người. Nay ta đến đây tế bái, cũng coi như đã đoạn tuyệt nhân quả này. Thẩm Dịch An, mau chạy đi, các phiên vương đã hóa điên rồi, họ đã dùng đến máy bắn đá, nói rằng muốn hủy diệt nơi đây. Bệ hạ, chẳng lành rồi, Bạch Vân Am đã bị san bằng. Cái gì? 7 vị phiên vương đã điều động 3 cỗ máy bắn đá, toàn bộ Bạch Vân Am đã hóa thành phế tích. Thẩm Dịch An và Chu Nguyệt thống lĩnh đã rơi xuống vực sâu, e rằng lành ít dữ nhiều. Bạch Vân Am há chẳng phải là chốn thiện từ do tiên đế ngự phong sao? Bao năm qua đã cưu mang cô quả, phát trần cứu bần. Chúng dám làm vậy sao? Bệ hạ, hơn 10 vị sư thái tại Bạch Vân Am cùng hàng chục người già trẻ nhỏ, tất thảy chỉ vì muốn lấy mạng một mình Thẩm Dịch An. Bệ hạ, đây là hành vi công khai tạo phản, lão thần xin chỉ dụ lập tức phát binh tiêu diệt 7 vị phiên vương. Dẫu cho Giang Sơn đại cảnh này ta không màng tới, ta cũng phải san bằng 7 vùng phiên địa kia để báo thù cho Thẩm Dịch An. Trăng xưa vẫn soi bóng cũ, từng soi bóng mây về. Muốn đội vương miện, tất phải gánh trọng trách. Ngươi làm gì vậy? Bệ hạ quá đỗi diễm lệ, thân thực không kìm lòng nổi. Thẩm Dịch An, ngươi từng hứa với ta sẽ quay về. Thần tự có diệu kế. Diệu kế gì? Người hôn thần một cái, thần sẽ nói cho người hay. Ngươi lừa dối trẫm. Ngươi nói ngươi có diệu kế, sao còn có thể? Ngươi đã phạm tội khi quân. Tạ tướng, hãy điều 1 vạn cấm quân lập tức vây hãm phủ đệ của 7 vị phiên vương, kẻ nào cũng không được phép ra vào. Bệ hạ, việc này e rằng sẽ khơi mào loạn lạc nơi phiên trấn, cúi xin bệ hạ hãy suy xét cho kỹ. Trấn Quốc công Triệu Liệt, hãy điều 30 vạn đại quân biên ải phía bắc, xuôi nam bình loạn. Thần tuân chỉ. Bệ hạ, 30 vạn đại quân phương bắc đó chính là tuyến phòng thủ trọng yếu của quốc gia. Một khi đã điều về, e rằng chúng đã giết chết chỗ dựa duy nhất của trẫm. Chúng đã giết trẫm rồi, chúng đã giết người trẫm trân quý nhất. Thế mà chúng lại sát hại Thẩm Dịch An. Đến người trẫm yêu thương nhất, trẫm cũng chẳng thể bảo toàn. Trẫm ngồi trên ngai vàng này thì còn có ý nghĩa chi nữa. Dẫu cho phải làm bậc quân vương mất nước, trẫm nhất định phải báo thù cho Thẩm Dịch An. Quốc công, mau khuyên can bệ hạ đi, việc này hệ trọng vô cùng. Lão phu chưa từng thấy bệ hạ rơi lệ bao giờ, lần này chư vương ấy quả đã chạm đến nghịch lân của bệ hạ rồi. Tần Ngọc Hành điên rồi. Vì một tên tiểu bạch kiểm chẳng mang ngôi cửu ngũ cũng muốn liều mạng với chúng ta. 7 nhà chúng ta cộng lại chỉ có 18 vạn binh mã, 30 vạn đánh 18 vạn. Làm sao mà đánh đây? Sớm biết thế này, chẳng nên nghe lời Khánh Vương gia, dùng cái gì mà nỏ đá. Ngươi nói lời vô ích thì có ích gì? Khi quyết định ra tay năm xưa, các vị vương gia, chẳng phải chư vị đều đã gật đầu đồng thuận đó sao? Than ôi, hãy mau tìm kế sách đi thôi. 30 vạn đại quân, 10 ngày nữa sẽ tới nơi. Việc này giao nộp kẻ chủ mưu, may ra còn giữ được một tia hy vọng sống sót. Kẻ chủ mưu là ngươi, hay là ta? Thôi, thôi nào, nay 7 nhà chúng ta đã cùng chung một sợi dây thừng, chẳng ai có thể thoát tội. Ta có thể liên kết với các thế lực khác. Thế lực nào cơ chứ? Bắc Yến, Đại Lương, hứa hẹn trọng lợi, cầu viện binh tương trợ. Không kịp nữa rồi. Đợi đến khi họ tới, nhanh nhất cũng phải 28 ngày. Đến lúc đó, cỏ trên mộ phần chúng ta cũng đã cao 1 trượng rồi. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ cùng nhau chờ chết hay sao?
Thẩm công tử quả là phúc lớn mạng lớn, bị vùi lấp suốt 3 ngày, lại còn mang trọng thương, thế mà vẫn còn sống sót. Tình hình bên ngoài ra sao rồi? Bệ hạ Long Nhan đại nộ, điều 30 vạn đại quân Nam Hạ, ngay cả biên quân Tây Bắc cũng đã điều động, thế sẽ san bằng đất phong của 7 đại phiên vương. Cái gì? Tổng cộng 43 vạn đại quân. Ấy, đừng động đậy, vết thương sẽ nứt ra đấy, không được. Không thể để bệ hạ thực sự khai chiến, một khi khai chiến, sinh linh sẽ lầm than. Chuẩn bị xe ngựa, tức khắc hồi kinh. Bệ hạ, có người cầu kiến. Trẫm đã nói không gặp bất kỳ ai. Ngay cả thần cũng không gặp sao? Thẩm Dịch An là Khanh sao? Hay chỉ là ảo giác của trẫm? Nhờ phúc ấm của bệ hạ, thần đã trở về bình an. À đau, đau quá. Chàng thật sự còn sống. Chàng bị thương ở đâu? Để trẫm xem. Bệ hạ còn chưa ban thưởng cho thần, thần làm sao nỡ chết được? Chàng lừa dối trẫm, khiến trẫm ngỡ rằng chàng đã chết. Chàng đáng tội gì đây? Vậy thì xin phạt bệ hạ, sinh cho thần một bầy tiểu tử. Thật là vô phép. Chàng trọng thương như vậy, còn đêm ngày vội vã trở về, chẳng lẽ không màng tính mạng sao? Nếu thần không trở về, bệ hạ ắt sẽ điều 30 vạn đại quân về đây, đó chính là biên phòng phương Bắc đó. Ta mặc kệ, bệ hạ không được khai chiến. Một khi khai chiến, 7 vị phiên vương nhất định sẽ tử chiến chống cự, khi ấy nhất định sẽ máu chảy thành sông. Huống hồ biên cương phía Bắc trống rỗng, nếu như Bắc Yến nhân cơ hội này Nam Hạ, vậy chàng nói phải làm sao? Chẳng lẽ cứ thế bỏ qua cho bọn họ sao? Ta làm sao có thể cứ thế bỏ qua cho bọn họ? Hãy xem lần này, ta sẽ không cắn một miếng thịt từ trên người bọn chúng sao? Bệ hạ, đây là thập sách tước phiên do thần thảo trong lúc dưỡng thương, xin bệ hạ ngự lãm. Con cháu phiên vương, bất luận đích thứ, đủ 18 tuổi phải về phiên. Triều đình sẽ ban đất phong theo lệ. Việc về phiên sẽ do triều đình phái binh hộ tống trong đất phong của phiên vương. Triều đình sẽ phái ngự sử giám sát chính vụ. Việc này còn triệt để hơn chiếu thư phân phong của Hoàng Ân. Thập sách tước phiên chính là muốn từ căn bản thu hồi phiên địa về triều đình, đặt dưới quyền cai quản trực tiếp. Chư hầu liệu có chịu thuận theo? Bệ hạ, nay 7 vị phiên vương đã sớm bị 30 vạn đại quân khiến cho hồn siêu phách lạc. Họ cho rằng bệ hạ đã mất đi lý trí. Ta có thể dùng điều này làm con bài ép buộc họ phải tuân mệnh. Chàng đã trọng thương đến nhường này mà vẫn còn bận lòng những việc ấy sao? Bởi thần đã hứa với bệ hạ, nguyện cùng bệ hạ khai sáng một triều đại cảnh huy hoàng. Chàng hãy tịnh dưỡng cho tốt, những việc này trẫm sẽ lo liệu. Phụ vương, xin người hãy chấp nhận, ít ra vẫn còn được sống, huynh đệ chúng con cũng có thể được phong đất. Đúng vậy, phụ vương, các thứ tử của phiên vương đều đã liên danh tấu trình bày tỏ ủng hộ thập sách phân phong. Đại ca một mình hắn, ngươi cũng không muốn hắn lúc nào cũng đề phòng 3 thứ tử chúng con chứ? Ngươi đúng là Thẩm Dịch An, dẫu chết cũng chẳng yên. Kế sách của hắn đã thành công rồi. Tuyên, công bộ thị lang Thẩm Dịch An yết kiến. Cần bái kiến bệ hạ. Ngươi chưa chết. Nhờ phúc các vị vương gia, ta mạng lớn nên còn sống. Tất cả đều do ngươi bày mưu tính kế. Chư vị vương gia, tập sách phân phong đã suy xét đến đâu rồi? Thẩm Dịch An, ngươi quả là giỏi mưu tính. Vương gia quá lời rồi. Ta chỉ là vì bệ hạ mà sẻ chia nỗi lo, vì đại cảnh mà mưu cầu phúc lợi, chẳng chấp thuận cũng chẳng sao. 40 vạn đại quân đã chỉnh tề đợi lệnh. Chư vị vương gia, nếu đồng thuận thập sách phân phong, hôm nay liền có thể ký kết văn thư, cắt giảm tư binh, nộp thuế má. Nếu chẳng đồng thuận, chẳng lẽ ngươi không sợ Bắc Yến và Đại Lương nhân lúc biên cương chống trải? Ngươi quả là thích đùa cợt. Hoàng tử Bắc Yến cùng công chúa Đại Lương kia đã sớm bị cung Phản Khúc và Hống Thiên Lôi của ta dọa cho khiếp vía, tuyệt nhiên chẳng dám chọc giận ta. Thậm chí, bọn họ còn nguyện ý xuất binh giúp ta công phạt các ngươi. Điều này là không thể. Tin hay không, tùy ngươi. Nhưng thưa phụ thân đại nhân, ngài dám đánh cược chăng? Ta không thể chứng minh lời hắn là thật, nhưng cũng chẳng thể chứng minh lời hắn là giả. Chẳng dám đánh cược, đáng hận thay. Chư vị vương gia, trẫm cho các ngươi 1 tuần hương để suy tính. Sau 1 tuần hương, trẫm muốn nghe câu trả lời.
Thần nguyện tuân mệnh. Bệ hạ, đêm khuya triệu thần đến đây, chẳng hay có việc chi. Trẫm gọi chàng đến là để thực hiện lời hứa ban thưởng cho chàng. Ban thưởng? Trẫm đã từng nói, đợi khi vết thương của chàng lành hẳn, trẫm sẽ trọng thưởng cho chàng. Vân vô hí ngôn. Không rõ, Thẩm thị lang đối với ban thưởng này có hài lòng chăng? Bệ hạ, khoác trên mình long bào, thứ thần muốn chính là long bào này. Thật đáng ghét. Ngày mai rời kinh đến Phiên quốc ắt hẳn sẽ đầy rẫy hiểm nguy. Phong địa mà Khánh Vương để lại cho ta ắt hẳn là nơi đất cằn sỏi đá, dẫu vậy cũng chẳng sao. Bệ hạ tin tưởng tài năng của ta tin chàng, thần nhất định sẽ khiến đất phong của mình trở thành nơi chủ phú nhất. Chúng ta hãy cùng cố gắng.